Đại tiểu thư Lâm gia, Lâm Vũ Nhu. Chỉ Nhược. Vị này là một tên ăn mày hôi hám, không biết từ đâu đến thôi. Sao cô lại nói chuyện như vậy? Dù sao thì ta cũng là vị hôn phu của nàng mà. Vị hôn phu? Đừng nghe hắn nói bậy. Tô Diệp, anh cũng không tự soi gương xem lại mình. Hãy nhìn bộ dạng nghèo kiết xác của anh kia, đến một bộ quần áo tử tế cũng không mua nổi. Cho dù anh thật sự là đồ đệ của Huyền Minh Thánh Y, ta cũng tuyệt đối sẽ không gả cho tên vô dụng như anh. Gả hay không đâu phải do nàng quyết định. Ta có hôn thư làm chứng. Có hôn thư thì sao chứ? Ta không đồng ý hôn sự này. Mẹ của Vương Chỉ Nhược, Lưu Mỹ Nhân. Tô Diệp phải không? Ta nói cho cậu biết, cậu có thể bước vào cửa Vương gia hoàn toàn là nhờ vào mặt mũi của sư phụ cậu đã mất. Nếu không thì chỉ dựa vào cậu, một tên ăn mày hôi hám, mà mơ tưởng bước vào cửa Vương gia ta sao? Ta có hôn thư trong tay. Các người muốn chối bỏ phải không? Vương gia các ngươi đều là những kẻ bội ước phải không? Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi nói ai bội ước hả? Ngươi không phải có bằng chứng sao? Lấy ra đây, lấy bằng chứng ra xem nào. Các ngươi muốn bằng chứng phải không? Được thôi. Đây, hôn thư đây, giấy trắng mực đen. Các ngươi muốn chối bỏ phải không? Cái gì? Thật sự có hôn thư. Đừng tưởng ngươi dùng một tờ hôn thư giả là có thể lừa được bổn tiểu thư. Ta nói cho ngươi biết, ta không thể nào gả cho tên ăn mày hôi hám nhà ngươi. Đúng vậy, ngươi theo đuổi Chỉ Nhược nhà ta, chạy quanh trái đất 3 vòng đấy. Ngươi là cái thá gì? Lại muốn cưới Chỉ Nhược nhà ta? Ngươi là cóc ghẻ mà mơ tưởng hão huyền. Hai mẹ con các người đủ rồi đấy. Sư phụ của người ta dù sao cũng đã cứu mạng ta, phải không? Lão gia, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Lúc trước chính là ngài đã ký kết hôn ước với sư phụ tôi. Bây giờ hai người họ muốn chối bỏ. Xin ngài phân xử, rốt cuộc là ai đúng ai sai? Con đuổi người ta đi như vậy không thích hợp lắm đâu. Tô Diệp, ở cửa có 2 túi rác. Lát nữa khi nào đi thì tiện thể mang ra ngoài luôn. Dù sao thì ngươi cũng sống bằng nghề này mà. Vương Trấn Quốc, ông cũng muốn nuốt lời phải không? Vậy thì đưa 5 triệu tiền thù lao đã hứa với sư phụ tôi cho tôi là được. Cái gì? 5 triệu thù lao? Ngươi là đồ nhà quê từ cái vùng núi hoang vu nào chui ra vậy? Thật biết đùa. Ta nói cho ngươi biết, tiền thì chắc chắn là không có, nhưng mà ta có thể cân nhắc giữ người lại, cho ngươi làm chó giữ cửa. Ở cửa Vương gia, 1 tuần sau, bệnh của ngươi chắc chắn sẽ tái phát. Đến lúc đó, đừng nói 5 triệu, cho dù là 50 triệu ta cũng không cứu ngươi. Vương gia chúng tôi đã đầu tư bệnh viện tốt nhất Trung Hải, cần gì tên nhà quê ngươi chữa trị? Không đi ta sẽ gọi bảo vệ. 10 năm Hà Đông, 10 năm Hà Tây. Đợi đến lúc Vương gia cùng đường bí lối, các ngươi đừng đến cầu xin ta. Đừng hối hận. Ngài thật sự là đệ tử của Huyền Minh Thánh Y sao? Không sai. Không tin, ta chứng minh cho cô xem. Kỳ môn Hoàng Kim Đồng. Không ngờ em phóng khoáng thế, lại mặc gen. Anh không được nhìn. Được rồi, không nhìn thì thôi. Tô tiên sinh, tôi muốn nhờ ngài giúp tôi một việc. Việc gì? Tôi muốn nhờ ngài cứu cha tôi, cứu cha cô. Lạnh Tôn, ông ấy làm sao? Cha tôi bệnh tình nguy kịch rồi, ngay cả bác sĩ bệnh viện Trung Y cũng bó tay. Nếu ngài thật sự là đệ tử của Huyền Minh Thánh Y, tôi nghĩ chỉ có ngài mới cứu được ông ấy. Không sao, cứ để tôi lo. Thật sao? Cảm ơn ngài, tốt quá rồi. Nếu vậy, cha sẽ sớm khỏe lại thôi. Xem ra cô không nhận ra tôi là đứa bé ăn mày năm đó. Giờ đây đúng là thời điểm thích hợp. Cuối cùng đã đến lúc báo đáp ân tình bánh bao năm xưa. Cảm ơn anh. Bệnh viện.
Bác sĩ Trương, tình hình cha tôi thế nào rồi? Bệnh tình của Lâm lão gia không được khả quan lắm. Tôi e là không qua khỏi đêm nay. Cái gì? Bác sĩ Trương, tôi cầu xin ngài nhất định phải cứu cha tôi. Muốn cứu Lâm lão gia cũng không phải là không được. Bác sĩ Trương, ngài có cách sao? Cách thì luôn luôn có. Tuy nhiên, cô phải đến phòng làm việc để nói chuyện riêng với tôi. Được. Tô tiên sinh, ngài cứ đến phòng bệnh thăm cha tôi trước đi. Tôi sẽ quay lại ngay. Đi thôi. Bác sĩ Trương, ngài thật sự có cách cứu cha tôi sao? Cứ từ từ, ngồi xuống nói chuyện. Tôi thấy bệnh tình của Lâm lão gia rất phức tạp. Muốn cứu chữa ông ấy phải nhờ đến viện trưởng chúng tôi đích thân ra tay mới được. Vậy thì làm phiền ngài mời viện trưởng đến đây. Dù tốn bao nhiêu tiền tôi cũng bằng lòng. Đây không phải là vấn đề tiền bạc. Viện trưởng chúng tôi bình thường bận trăm công nghìn việc. Người thường muốn gặp ông ấy một lần cũng rất khó, huống chi là mời ông ấy ra tay cứu người. Vậy bác sĩ Trương, bây giờ tôi nên làm gì? Muốn mời viện trưởng chúng tôi ra mặt cũng không phải là không được. Chỉ cần cô chịu chơi với tôi có thể giúp cô. Mời viện trưởng chúng tôi ra tay cứu chữa cha cô. Bác sĩ Trương đang nói gì vậy? Bác sĩ Trương, xin ngài tự trọng. Nói như vậy là cô đang từ chối tôi. Chẳng lẽ cô muốn nhìn cha mình mất mạng nhanh như vậy sao? Lâm tiểu thư, cô nên suy nghĩ cho kỹ. Bây giờ người có thể cứu cha cô chỉ có viện trưởng chúng tôi. Nhưng muốn mời viện trưởng chúng tôi ra tay còn phải thông qua mối quan hệ với tôi. Cô hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Được. Chỉ cần ngài có thể cứu cha tôi nguyện làm tất cả. Nhanh lên. Khoan đã. Tên ăn mày hôi hám từ đâu tới đây? Dám tự tiện xông vào văn phòng của ta. Người thật to gan. Sự tàn tạ bên ngoài của ta còn tốt hơn sự xấu xa trong tâm hồn các ngươi. Y đức của bác sĩ đều bị kẻ như ngươi làm ô uế hết rồi. Tên khốn kiếp nhà ngươi, bớt giả vờ làm chết ra ở đây. Cút đi cho ta. Bảo vệ đâu? Tống hắn ra ngoài cho ta. Bác sĩ Trương, Tô tiên sinh là bạn tôi. Anh ấy không cố ý mạo phạm ngài đâu. Lâm Vũ Nhu, điều kiện tôi vừa đưa ra cô nên cân nhắc cho kỹ. Dù sao cha cô cũng không trụ được bao lâu nữa. Vũ Nhu, chuyện của cha cô cứ giao cho tôi. Cô cũng không cần phải hy sinh bản thân để thỏa mãn những kẻ ý đức bại hoại này. Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi khẩu khí khá lắm. Ngươi là lang băm từ ngọn núi nào chui ra vậy? Hôm nay tôi có đi giày mà. Vậy chắc chắn ngươi không phải bác sĩ rồi. Chẳng phải là không có cả chứng chỉ hành nghề y đấy chứ? Không có. Cô tìm đâu ra cái tên quê mùa này vậy? Bình thường thấy cô khá thông minh mà. Sao lại tìm một tên lang băm đến đây chứ? Ai nói không có chứng chỉ hành nghề y thì không được hành nghề? Vậy mấy thầy thuốc đông y ở Trung Quốc thì hành nghề kiểu gì? Chỉ với chút võ mèo quàng ngươi học được, dám ở đây nói năng hàm hồ. Ngươi có tin ta đưa ngươi đến đồn cảnh sát không? Chờ đã. Lâm Sa, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Tên lang băm này không biết từ đâu chui ra. Hắn ta không chỉ lừa gạt em gái ngài mà còn muốn chữa bệnh cho Lâm lão gia. May mà ngài đến kịp lúc. Nếu đến muộn, Lâm lão gia chắc chắn sẽ bị hắn ta chữa mất mạng mất. Anh, Tô tiên sinh không phải lang băm. Anh ấy thật sự có cách chữa bệnh cho cha. Có cách. Chỉ dựa vào chút đông y thối tha hắn học được sao? Bác sĩ Trương, không thể nhìn mặt mà bắt hình dong. Không thể nói như vậy được. Nếu em gái tôi đã tin tưởng anh ấy như vậy, biết đâu anh ấy thật sự có bản lĩnh gì đó. Theo tôi thấy cứ để anh ấy thử xem sao. Anh yên tâm. Tô tiên sinh là đệ tử của Huyền Minh Thánh Y, chắc chắn sẽ được. Huyền Minh Thánh Y chưa từng nghe nói. Nhưng mà anh tin tưởng vào ánh mắt của em gái anh. Nhưng em phải đảm bảo hắn ta có thể chữa khỏi. Ca, em không thể hoàn toàn đảm bảo.
Tô tiên sinh có thể chữa khỏi bệnh của cha. Nếu hắn ta không chữa được thì chính là Lang Băm. Vậy em mời hắn ta đến làm gì? Hai người sẽ không phải là hợp tác mưu tài hại mạng đấy chứ? Đến lúc đó thì đừng trách ta không khách khí. Chuyện này Vũ Nhu, cô đồng ý với hắn ta đi. Chỉ cần ta ra tay, ai cũng đừng hòng viết tên Lâm lão lên sổ Diêm Vương. Tên ăn mày hôi hám kia, người khẩu khí thật lớn. Bác sĩ chủ trị của chúng tôi cũng không dám đảm bảo. Ngươi lấy gì mà chữa? Các ngươi đi đi, đi. Lâm thiếu, ngài thật sự đồng ý để họ chữa bệnh cho Lâm lão ra sao? Lỡ như để bọn họ biết được là chúng ta hạ độc thủ, vậy chẳng phải là... Ngươi yên tâm, ta đã hạ cho lão già đó. Loại độc dược chắc chắn mất mạng. Cho dù là Thiên Vương đến cũng khó mà khiến ông ta tỉnh lại được. Hơn nữa, thằng nhóc này còn trẻ măng, cùng lắm học y được 2 năm. Có bản lĩnh gì chứ? Vậy ý của Lâm thiếu là liên hệ trước với cảnh sát, chờ lão già mất mạng thì đổ hết trách nhiệm lên đầu bọn họ. Lâm thiếu cao minh thật đấy. Vậy ta phải chúc mừng Lâm thiếu trước, trở thành gia chủ Lâm gia rồi. Tô tiên sinh, ngài thật sự có nắm chắc không? Nếu không chữa khỏi cho cha ta, ca ca ta nhất định sẽ không bỏ qua đâu. Yên tâm, chỉ cần ta ra tay, Diêm Vương cũng đừng hòng mang ông ấy đi. Tô tiên sinh, thế nào rồi? Cha ta đỡ hơn chưa? Lâm lão gia không ổn rồi. Ba, tên ăn mày hôi hám này quả nhiên là Lang Băm. Là hắn ta đã hại mất mạng Lâm lão gia. Không đúng, là hai người các ngươi cấu kết hãm hại Lâm lão gia. Bảo vệ, bắt bọn chúng lại cho ta. Bác sĩ Trương, không phải như vậy. Tô tiên sinh tuyệt đối không có ý muốn hãm hại cha, không có hãm hại Lâm lão gia. Vậy tình hình hiện tại giải thích thế nào? Ta cũng không biết. Tô tiên sinh, đây rốt cuộc là chuyện gì? Hiện tượng bình thường, Lâm lão lát nữa sẽ tỉnh lại. Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi, đừng có ngụy biện nữa. Chỉ số tim của Lâm lão gia cứ giảm dần, rõ ràng là không ổn rồi. Lâm Vũ Nhu, gan to thật. Cha ngày thường đối xử với em không tệ, vậy mà em lại cấu kết với người ngoài để hãm hại ông ấy. Em còn là người nữa không? Anh đừng nói bậy, em không có. Còn nói không có. Cha sắp không xong rồi. Bây giờ nhân chứng vật chứng đều có đủ, em còn chối cãi cái gì nữa? Người đâu? Đưa bọn chúng tới đồn cảnh sát. Anh, buông ta ra. Sao hả? Ngươi còn gì để nói? Loại Lang Băm mưu tài hại mạng người, ta căn bản không cần thương hại ngươi. Lão tử bây giờ sẽ phế ngươi trước, rồi giao ngươi cho cảnh sát. Đừng có ngậm máu phun người. Chúng tôi căn bản không có ý làm hại cha. Lâm Vũ Nhu, em còn chối cãi sao? Nhiều người như vậy đều thấy rõ một một là em dẫn tên Lang Băm này đến trị bệnh cho cha. Đợi lát nữa cảnh sát tới, nửa đời sau của em cứ sống trong tù đi. Ra tay, dừng tay, ân nhân cứu mạng. Cha, sao cha tỉnh rồi? Cha tỉnh rồi. Chuyện này không thể nào. Độc dược này mạnh như vậy, sao có thể không mất mạng được chứ? Không thể nào là tên ăn mày hôi hám đó cứu cha tỉnh lại. Đúng rồi, Trương Thần Y, là Trương Thần Y ngày đêm tận lực nên cha mới tỉnh lại. Đúng, vì bệnh của ngài, chúng tôi ngày đêm vất vả, ngài cuối cùng cũng tỉnh rồi. Hỗn xược, ai chữa khỏi cho ta? Ta còn không biết sao, còn không mau thả người. Ta đã nói rồi, Lâm lão gia sẽ tỉnh lại. Các ngươi từng người một không nghe lời thần y, thiệt hại trước mắt rồi đấy. Ngươi cái gì mà ngươi còn muốn bất kính với Tô thần y sao? Cút về nhà cho ta, xem ta dạy dỗ con thế nào. Tô thần y, y thuật của ngài đúng là cao minh. Dù ta hôn mê, ta cũng có thể cảm nhận được y thuật cao minh của ngài. Lần này đa tạ ngài đã chữa khỏi bệnh cho ta. Lâm lão gia, ngài không cần khách sáo, ta cũng là do Vũ Nhu nhờ vả. Ngài vừa mới tỉnh lại, bệnh tình hiện tại vẫn chưa khỏi hẳn, còn cần một khoảng thời gian nghỉ ngơi nữa. Đa tạ ngài nhắc nhở. Ta muốn hỏi ngày mai ngài có rảnh không? Ta muốn mở tiệc để cảm tạ ngài. Không cần đâu. Tô tiên sinh, ngài cứ đi đi. Được. Nữ sát thủ Tịch Ảnh. Tiểu ca ca,
Xin hãy cứu tôi. Xin hãy cứu tôi. Này nhóc, chuyện này không liên quan đến ngươi, cút xéo cho ta. Cút, tôi không biết cút là gì. Hay là ngươi dạy ta đi. Ai trong các ngươi chưa kéo khóa vậy? Để lộ cho tên ăn mày hôi hám này thấy rồi. Chuyện của lão tử mà ngươi cũng dám quản. Ngươi có tin ta lấy mạng ngươi không? Chúng ta có chuyện gì thì từ từ thương lượng. Ngươi cứ như vậy là không được tốt lắm. Bây giờ mới biết sợ sao? Muộn rồi. Nếu ngươi bây giờ quỳ xuống đất cầu xin tha thứ, ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Nếu không thì... cả đời này cũng không thể quỳ xuống. Xem ra hòa giải là không thể rồi. Hòa giải cái gì? Xử hắn cho ta. Tôi đã nói là tôi không muốn đánh nhau rồi mà. Các ngươi hết người này đến người khác cứ ép ta ra tay. Ngươi có gan thì ngươi cứ chờ đấy cho ta. Lão tử sẽ không tha cho ngươi. Đi. Anh gì ơi, anh đừng đi. Cô gái, cô đây là... Anh ơi, tối nay anh đã cứu tôi. Tôi không biết lấy gì báo đáp. Chỉ có thể lấy thân báo đáp thôi. Cô gái, không thích hợp đâu. Ta là nam nhân đứng đắn. Tối nay trăng đẹp. Chi bằng cô gái rút đao tương trợ vốn là chuyện nam nhi nên làm. Nhưng cô làm như vậy khiến tôi rất khó xử đấy. Chờ ta một chút nhé. Tô Diệp, ngươi là người chính trực, tuyệt đối không thể dễ dàng bị dụ dỗ như vậy. Ngươi phải giữ vững bản thân. Trời ơi, cô tìm gì vậy? Giấy cam kết đâu? Giấy cam kết? Cô là người của vương gia phái tới. Ngoan ngoãn giao giấy cam kết ra đây. Ta còn có thể tha cho ngươi một mạng. Nếu không thì sao? Ngươi làm thế nào vậy? Thôi đi, ngươi đi đi. Lần này ta sẽ tha cho ngươi. Nếu sau này còn dám gây phiền phức cho thần y này thì đừng trách ta tàn nhẫn. Ngươi muốn thả ta ra? Cút đi trước khi ta đổi ý. Này, sau này đừng làm loại chuyện này nữa. Vương gia, lòng dạ hẹp hòi, không phải quân tử. Không độc ác, không phải trượng phu. Các ngươi đã muốn ta mất mạng. Được, ta sẽ chơi với các ngươi cho đã. Tô thần y, ngài đã đến chưa? Yến tiệc sắp bắt đầu rồi. Được, ta sẽ đến ngay. Tô Diệp, sao ngươi lại ở đây? Ngươi không phải đã... Sao hả? Tưởng ta đã mất mạng rồi sao? Ta không biết ngươi đang nói gì. Tô Diệp, sao ngươi lại đến đây? Chỉ là một tên ăn mày hôi hám. Ngươi xứng sao? Ta đến đây làm gì sao? Đương nhiên là tham gia yến tiệc. Tham gia yến tiệc? Ngươi có biết đây là nơi nào không? Đây chính là Lâm gia. Yến tiệc được tổ chức riêng cho một nhân vật lớn. Tên ăn mày hôi hám như ngươi, ngươi xứng sao? Vương Chỉ Nhược, ngươi nói chuyện đừng có khó nghe như vậy. Ta nói cho ngươi biết, ta đến đâu, làm gì hình như không liên quan đến ngươi. Một tên ăn mày từ trên núi xuống, còn xứng đến đây sao? Ngươi đến đây nhặt rác sao? Hãy nhìn bộ dạng nghèo hèn của ngươi kia, cả đời này cũng chẳng được ăn bữa cơm no. Nếu làm bẩn sàn nhà ở đây, ngươi đền nổi sao? Bảo vệ, kéo hắn ta ra ngoài. Tất cả dừng tay cho ta. Tô thần y là khách của Lâm gia chúng tôi. Ta xem ai dám đuổi ngài ấy đi. Lâm Vũ Nhu, ngươi có ý gì? Ngươi muốn banh vực tên ăn mày hôi hám này sao? Vương Chỉ Nhược, ngươi nói chuyện cẩn thận một chút. Tô thần y là quý khách của Lâm gia chúng tôi,
Phỉ báng Tô Thần Y chính là không nể mặt Lâm gia chúng tôi. Ta xem ai dám. Lâm Vũ Nhu, ngươi giả vờ cái gì? Ngươi có địa vị gì ở Lâm gia? Ngươi chỉ là đứa con gái bị ruồng bỏ của Lâm gia thôi. Ta biết rồi, ngươi không phải là có gian tình với tên ăn mày hôi hám này đấy chứ? Ngươi Lâm Vũ Nhu, ngươi đúng là đói đến mức không kén chọn mà ăn. Đồ bỏ đi của ta mà ngươi cũng muốn. Quả nhiên, ngươi ở nhà họ Lâm không có địa vị là có nguyên nhân. Đúng là vật tụ theo loài, người phân theo nhóm mà. Vương Chỉ Nhược, ngươi nói chuyện đừng quá đáng quá. Ta nói chuyện khó nghe. Một tên ăn mày hôi hám, một đứa con gái bị bỏ rơi, rác rưởi xứng với rác rưởi. Xảy ra chuyện gì vậy? Cãi nhau om sòm. Lâm Sa, anh không biết đâu. Ở đây có một tên ăn mày hôi thối muốn dựa vào mặt mũi của Lâm Vũ Nhu vào hội trường tiệc nhặt rác đấy. Ta còn tưởng là ai, thì ra lại là tên ăn mày hôi hám này. Ngươi tới bữa tiệc của chúng tôi làm gì? Mau cút đi cho ta. Anh chẳng lẽ quên rồi sao? Tô Thần Y trước đó đã cứu cha một mạng. Hơn nữa lần này cũng là. Im miệng cho anh. Có phần em lên tiếng sao? Lâm Sa, dù sao ta cũng đã cứu lão gia. Nhà họ Lâm các ngươi lại đối xử với ân nhân cứu mạng như vậy sao? Ân nhân cứu mạng? Ai biết hôm đó người gặp may. Hôm nay chúng tôi tiếp đãi đều là khách quý, chứ không phải thứ rác rưởi như ngươi. Biết điều thì mau cút đi. Đừng ép ta gọi người ném ngươi ra ngoài. Lâm Sa, ngươi đừng có quên lần trước Lâm lão gia tại sao lại cho ngươi cái tát đó. Ngươi đừng quá đáng. Quá đáng? Ta quá đáng sao? Hôm nay là bữa tiệc của nhà họ Lâm chúng tôi. Bản thiếu gia muốn cho một tên ăn mày cút đi thì đã sao? Tô Diệp, nhớ cho kỹ thân phận ăn mày hôi hám của ngươi. Ngươi dựa vào cái gì mà nói chuyện với Lâm thiếu như vậy? Sao vậy, Chỉ Nhược? Em cũng quen hắn sao? Lâm thiếu, anh không biết sao? Tên ăn mày hôi hám này lại dám đến Vương gia nhà em cầu hôn, muốn cưới em đấy. Tô Diệp, ngươi đúng là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga, cũng không coi lại bản thân mình là ai. Đủ rồi anh. Tô Thần Y dù sao cũng là ân nhân cứu mạng của cha. Sao anh có thể liên kết với người ngoài cùng nhau làm nhục anh ấy? Đừng có nhắc đến ân nhân cứu mạng với ta. Vừa rồi ta không phải đã nói rồi sao? Hắn chỉ là may mắn thôi. Thôi ta không nói nữa. Tô Diệp, muốn tham gia bữa tiệc của chúng tôi đúng không? Được thôi. Bản thiếu gia hôm nay tâm trạng tốt, rộng lượng bố thí cho ngươi một miếng cơm ăn. Bảo vệ, đợi bữa tiệc kết thúc để lại chút canh thừa cơm cạn cho hắn ăn. Vâng. Đừng có quá đáng. Sao hả? Ngươi chẳng lẽ còn muốn đánh ta? Đây là địa bàn của nhà họ Lâm ta. Ngươi động vào ta thử xem. Ngươi dám động vào ta, ta sẽ khiến ngươi biến mất khỏi Trung Hải. Vô liêm sỉ, đồ nghịch tử, nói chuyện với Tô Thần Y kiểu gì vậy? Ba, sao ba lại tới đây? Thằng ăn mày hôi hám này lại ở đây lừa đảo nữa rồi. Con đang định đuổi hắn ta đi. Đồ khốn. Thằng ăn mày hôi hám gì chứ? Tô Thần Y là khách quý được ta mời đến. Mau xin lỗi cậu ấy đi. Cái gì? Con xin lỗi hắn ta? Không thể nào. Muốn tạo phản sao? Được, nếu không xin lỗi cậu ấy thì cút khỏi nhà họ Lâm. Được, con xin lỗi hắn ta. Con xin lỗi hắn ta được chưa? Xin lỗi. Cái gì? Nói nhỏ quá, tôi không nghe thấy gì cả. Tô Diệp, làm người nên chừa đường lui, sau này còn gặp lại. Anh đừng quá đáng. Con nói chuyện kiểu gì vậy? Cút về nhà đi, xem ta xử lý con thế nào. Tô Thần Y, đứa trẻ này bất kính với cậu, đều là lỗi tại tôi dạy dỗ không nghiêm, mong cậu thứ lỗi. Lâm bá phụ đã lên tiếng rồi, chuyện này cứ bỏ qua đi. Nhưng mà chuyện này có kẻ lắm chuyện xen vào. Ngài nói có phải? Tôi sẽ xử lý. Vương tiểu thư, bữa tiệc nhà họ Lâm chúng tôi không chào đón cô, mời cô rời khỏi đây. Lâm lão gia, ông đừng quên, nhà họ Lâm các ông và nhà họ Vương chúng tôi là đối tác hợp tác nhiều năm rồi. Ông chắc chắn thằng ăn mày hôi hám này là khách quý của nhà họ Lâm các ông, còn muốn vì thằng ăn mày hôi hám này mà đuổi tôi đi. Vương tiểu thư, cô nói chuyện phải cẩn thận đấy. Sự hợp tác giữa nhà họ Lâm chúng tôi và nhà họ Vương các cô chẳng đáng là bao. Nhưng nếu cô còn dám phỉ báng khách quý của nhà họ Lâm chúng tôi thì đừng trách tôi trở mặt. Được, hay cho nhà họ Lâm, ông cứ chờ đấy. Tô Thần Y, mời vào trong, bữa tiệc sắp bắt đầu rồi. Alo, Vũ Nhu, cô đang ở đâu? Tô Thần Y, tôi đang làm việc. Có chuyện gì sao? Lâm Vũ Nhu, cô đang làm gì đấy? Giờ làm việc gọi điện thoại, có phải không muốn làm nữa không? Mau tới đây cho tôi. Tô Thần Y, tôi không nói nữa. Mau tới đây cho tôi.
Lâm Vũ Nhu, đây là lần đầu tiên tôi tha cho cô. Nếu cô còn dám gọi điện thoại trong giờ làm việc, dọn đồ cút xéo cho tôi. Phòng VIP khách sạn chúng ta có mấy vị khách lớn tới, tiếp đón họ cho tôi. Đi nhanh đi. Chỉ Nhược, sao mọi người lại tới đây? Vũ Nhu, chúng tôi biết cô làm việc ở đây nên đặc biệt tới đây chiếu cố cô. Còn không mau rót nước cho chúng tôi. Được. Lâm Vũ Nhu, cô bị mù sao? Việc còn con thế này cũng làm không xong. Xin lỗi gì? Đồ tiện nhân như cô không có mắt sao? Cô biết bộ quần áo này của ta bao nhiêu tiền không? Làm bẩn cô đền nổi không? Dì ơi, rõ ràng là do dì tự. Dì tự? Sao hả? Cô còn dám cãi lại? Tin ta đánh mất mạng cô không? Dừng tay. Tô Diệp, tên ăn mày thối nhà ngươi sao lại tới đây, làm ô nhiễm cả không khí trong phòng. Vũ Nhu, không sao chứ? Tô Diệp, tôi đang nói chuyện với anh đấy. Anh thật to gan, dám coi thường tôi. Vũ Nhu, cô sao vậy? Ở đây xảy ra chuyện gì vậy? Còn không phải do con nhỏ này làm đổ cốc nước sao? Làm bẩn quần áo của mẹ tôi sao? Chỉ làm bẩn một bộ quần áo thôi mà cần phải đánh người sao? Quần áo bao nhiêu tiền? Tôi đền cho bà. Không phải là bộ quần áo bình thường. Cậu biết đây là quần áo gì của tôi không? Đây chính là mẫu mới nhất của Ái Bảo Lệ. Giá 50 vạn. Ngươi ăn mày 10 kiếp cũng không mua nổi. Cái gì? 50 vạn? Một cái áo trị giá 50 vạn? Sao bà không đi cướp luôn đi? Đồ ăn mày hôi hám, nói chuyện cho cẩn thận. Ta nói cho ngươi biết, nếu hôm nay các ngươi không bồi thường thì đừng hòng bọn ta bỏ qua cho ngươi. Vũ Nhu, nể tình chúng ta là bạn. Nếu hôm nay cô quỳ xuống xin lỗi mẹ ta có thể bỏ qua chuyện cũ của cô. Tại sao phải xin lỗi? Rõ ràng là các ngươi cố tình gây sự. Chúng tôi cố tình gây sự. Chúng tôi lại đi cố tình gây sự với một con tiện nhân nhỏ bé. Chuyện gì đấy? Ở đây xảy ra chuyện gì vậy? Quản lý, ngài đến thật đúng lúc. Bọn họ ở đây gây rối vô cớ, tự làm bẩn quần áo, ngược lại còn đổ lỗi cho tôi. Đồ tiện nhân nhà cô, còn không mau quỳ xuống xin lỗi Vương tiểu thư. Quản lý, anh cái gì mà anh? Cô biết Vương tiểu thư là ai không? Cô ấy là khách VIP của khách sạn chúng ta, là nhân vật lớn mà cả đời này cô cũng không thể đắc tội nổi. Còn không mau quỳ xuống. Tôi... Sao hả? Cả lời lãnh đạo cấp trên cũng không nghe. Có phải là không muốn làm nữa không? Không muốn làm thì cút xéo cho ta. Lâm Vũ Nhu, cô đừng tưởng cút xéo rồi là có thể trốn tránh trách nhiệm. Nên quỳ thì quỳ, nên xin lỗi thì xin lỗi. Đừng mà, tôi không thể mất công việc này. Tôi quỳ là được chứ gì? Vũ Nhu, đừng để ý đến bọn họ. Ngươi là tên ăn mày hôi hám từ đâu chui ra vậy? Chuyện của lão tử mà ngươi cũng dám quản. Nói thêm một câu nữa, có tin ta phế ngươi không? Đau. Tô Diệp, đồ ăn mày hôi hám, ngươi chắc chắn muốn banh vực con tiện nhân đó sao? Được, vậy ngươi lấy tiền ra mà đền đi. Mẹ, hắn chỉ là một thằng nhà quê từ trên núi xuống, dù có bán hắn đi cũng không đền nổi đâu. Theo con thấy, cứ trực tiếp báo cảnh sát bắt hết bọn họ vào tù đi. Đền tiền, không phải chỉ là đền tiền thôi sao? Nhà họ Vương các ngươi vừa đúng lúc nợ ta 500 vạn. Tính ra các ngươi đền ta 450 vạn là được. Ngươi đúng là muốn tiền đến phát điên rồi. Ai nợ ngươi 500 vạn chứ? Tống tiền là phạm pháp đấy. Đây là giấy cam kết do chính miệng các ngươi hứa với ta. Trên đó giấy trắng mực đen rõ ràng. Ngươi... Tô Diệp, 500 vạn này ta có thể cân nhắc cho ngươi. Nhưng mà ngươi cầm tiền rồi phủi mông bỏ đi, e rằng không dễ vậy đâu. Ông đây là có ý gì? Ta không có ý gì cả. Ngươi quỳ xuống, dập đầu xin lỗi chúng tôi, và liếm sạch giày cho chúng tôi. Ta sẽ cân nhắc. Tô Diệp, ngươi chẳng phải chỉ muốn tiền thôi sao? Vậy thì ngươi quỳ xuống học chó sủa cho tiểu thư ta xem, mới xứng với thân phận và địa vị của ngươi.
Nhà các ngươi thật đúng là vô sỉ như nhau. Sau này thiếu gì lúc cầu xin ta. Cầu xin ngươi. Ta thật sự đã nghe được câu chuyện cười hay nhất thế giới. Chúng tôi cầu xin một tên ăn mày hôi hám như ngươi. Ngươi nói đùa gì vậy? Nhà họ Vương chúng tôi chính là gia tộc lớn ở Trung Hải, tài nguyên phong phú, có việc gì không làm được mà phải cầu xin một tên phế vật như ngươi. Mẹ, bọn họ chỉ là những tên hề thích làm trò cười thôi. Tô Diệp, ngươi chẳng phải dựa vào chút y thuật của mình sao? Trước tiền tài, y thuật dù cao minh đến đâu cũng phải phục vụ chúng tôi. Trên đời này không có bệnh nào mà tiền không chữa được. Nếu có, đó nhất định là do nghèo khó. Nói đúng lắm. Trên đời này chỉ có một loại bệnh, đó chính là bệnh nghèo. Những kẻ quê mùa như ngươi mới mắc phải loại bệnh này. Vậy sao? Vậy thì xem lát nữa các ngươi còn cười được nữa không? Chúng tôi có cười được hay không? Không cần ngươi lo. Ngươi vẫn nên lo cho bản thân mình thì hơn. Nếu không bồi thường được tiền thì cứ chờ mà vào tù đi. Vương gia chủ, ta khuyên ngài vẫn nên ít nói vài câu. Lo lắng cho thân thể của mình đi. Thân thể ta khỏe lắm. Ta còn có thể xảy ra chuyện gì? Chuyện gì chứ? Lão gia, lão gia, ngồi xuống. Tô Diệp, sao vậy? Ngươi đã làm gì cha ta? Sao thế? Cô đừng nói bậy. Ta căn bản không đụng vào lão gia. Lão gia, còn nói nhảm gì nữa? Mau đưa đến bệnh viện. Tô Diệp, Lâm Vũ Nhu, hôm nay hai người các ngươi đừng hòng đi. Nếu cha ta có mệnh hệ gì, ta sẽ không tha cho các ngươi. Bác sĩ Trương, bệnh tình của cha tôi thế nào rồi? Bệnh tình hơi phức tạp. Với trình độ của bệnh viện chúng tôi, rất khó chữa khỏi. Cái gì? Không chữa được? Bệnh viện các người là bệnh viện tốt nhất Trung Hải, sao có thể ngay cả bệnh nhỏ này cũng không chữa được? Xin lỗi, chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi. Tô Diệp, người rốt cuộc đã làm gì cha ta? Tại sao cha ta lại như vậy? Ta đã nói với các ngươi rồi, bệnh của Vương Trấn Quốc chưa được chữa khỏi tận gốc. Các ngươi cứ không nghe. Bây giờ phát tác rồi đấy. Vậy bây giờ ngươi còn không mau ra tay chữa khỏi bệnh cho cha ta? Vương Chỉ Nhược, nhà họ Vương các ngươi, người nào người nấy thật không biết xấu hổ. Ban đầu ép tôi quỳ xuống, giờ lại dùng thái độ tồi tệ này ép tôi ra tay. Trên đời này làm gì có chuyện tốt như vậy? Vậy anh muốn thế nào? Tôi nhớ các người đã nói, trên đời này chỉ có một loại bệnh không chữa được, đó là bệnh nghèo. Các người lắm tiền nhiều của như vậy, mời cao nhân khác đi. Anh Chỉ Nhược, đừng để ý đến tên vô dụng này. Một tên ăn mày hôi hám mà cũng dám tự xưng là thần y sao? Lâm thiếu, anh cuối cùng cũng đến rồi. Chỉ Nhược, em yên tâm, anh đã mời Lý Trường Thọ, Lý Thần Y đến chữa bệnh cho Vương bá phụ. Là thánh thụ y đạo. Lý Thần Y sao? Đúng vậy. Trên đời này chưa có bệnh nào mà Lý Thần Y không chữa được. Đến lúc Lý Thần Y đến, ta muốn xem tên Tô Diệp này sẽ sổ bệnh thế nào. Từ từ đã. Lý Trường Thọ là người từ thôn Thương Nam ra phải không? Không ngờ một tên nhà quê hôi hám như anh cũng có chút kiến thức, lại biết cả xuất thân của Lý Thần Y. Quả nhiên là Lý Nhị Nghiêu. Thôi khỏi cần phiền ông ta chữa không được đâu. Tô Diệp, tên ăn mày nhà ngươi cũng dám bình luận về Lý Thần Y sao? Còn nói ông ta chữa không được, thật là nực cười. Tôi chỉ nói sự thật thôi. Còn nữa, các người có tin không? Lý Thần Y gặp tôi còn phải quỳ xuống gọi tôi một tiếng sư phụ đấy. Thật là khoác lác. Một tên nhà quê từ trên núi xuống, dựa vào đâu mà so với Lý Thần Y? Tô Diệp, anh nói Lý Thần Y quỳ xuống gọi anh là sư phụ, tôi thấy anh liếm giày cho Lý Thần Y cũng không xứng. Tôi chỉ nói sự thật thôi. Nếu các người không tin thì tôi cũng chịu. Được, nếu anh đã khoác lác như vậy, chúng ta đánh cược một phen đi. Cược gì? Cược Lý Thần Y có chữa khỏi bệnh cho Vương bá phụ hay không? Sợ anh chắc? Được, nếu anh thua, anh không chỉ phải quỳ xuống xin lỗi tất cả mọi người ở đây, tôi còn sẽ phế chân anh. Được, nếu tôi thắng thì sao? Nếu anh thắng,
tôi mặc anh xử lý. Được. Lời này là do cô nói. Tôi nhận lời đánh cược này. Tô Diệp, lần này anh tiêu đời chắc rồi. Vậy sao? Đừng vui mừng quá sớm, cứ chờ xem. Tô Thần Y, anh không nên đánh cược với Lâm Sa. Danh tiếng của Lý Trường Thọ tôi cũng từng nghe qua. Y thuật của ông ta có thể nói là thần kỳ. Yên tâm đi, chuyện không nắm chắc tôi không làm đâu. Lý Thần Y đến rồi. Lý Thần Y, ông cuối cùng cũng đến rồi. Đừng vội nịnh nọt, để tôi xem bệnh nhân đã. Được, bên này, mời ông xem. Xin lỗi Lâm thiếu gia, căn bệnh này không thể chữa được. Cái gì? Ông không chữa được? Ngài là Lý Thần Y, bậc thánh y mà. Lý Thần Y, xin ngài cứu cha tôi. Ngài muốn bao nhiêu tiền khám bệnh, tôi đều có thể lo liệu. Đây không phải là vấn đề tiền bạc. Mọi người có điều không biết rồi. Theo lý mà nói thì 5 năm trước ông ấy đáng lẽ đã mất mạng rồi. Nhưng trong cơ thể có một luồng sức mạnh kỳ lạ đang duy trì sự sống cho ông ấy. Nếu không thì ông ấy cũng không thể chống đỡ đến bây giờ. Nhưng bây giờ thì luồng sức mạnh này sắp cạn kiệt rồi. Cho nên Vương gia chủ, sinh mạng của ông ấy cũng sắp kết thúc. Theo lời ngài nói, cha tôi chẳng phải chắc chắn sẽ mất mạng sao? Lý Thần Y, ngài nhất định phải nghĩ cách cứu lão gia nhà chúng tôi với. Tôi hết cách rồi. Nhưng mà trời không tuyệt đường người. Tôi biết một người. Người đó có thể cứu gia chủ. Người đó là ai? Đó chính là sư phụ của tôi. Y thuật của sư phụ tôi vô cùng cao minh. Nếu người có mặt ở đây, nhất định sẽ có cách cứu sống Vương gia chủ. Vậy sư phụ của Lý Thần Y ở đâu? Tôi sẽ lập tức đi mời người. Sư phụ tôi xưa nay không màng thế sự. Người là bậc tiên nhân sống tự tại. Ngay cả tôi cầu xin người cũng chưa chắc đã được. Như vậy đi, tôi thay anh gọi điện thoại hỏi người. Nếu sư phụ tôi không đồng ý thì tôi cũng hết cách. Tô Diệp, cái tên ăn mày hôi hám này, người có thể im lặng một chút không? Tắt điện thoại của ngươi đi. Làm phiền Lý Thần Y chữa bệnh. Vương bá phụ có mạnh hệ gì, ngươi gánh nổi sao? Sư phụ, sao người lại ở đây? Lý Thần Y, chúng ta có nhầm lẫn gì không? Tên đó chỉ là một tên ăn mày hôi hám. Lý Thần Y, ngài đang đùa đấy sao? Cái tên ăn mày hôi hám từ trên núi xuống này, sao có thể là sư phụ của ngài được? Hỗn xược, ta còn không nhận ra sư phụ của ta sao? Sư phụ, con cuối cùng cũng gặp được người rồi. Người xuống núi, sao không báo trước cho con một tiếng, để con đi đón người? Lý Nhị Nghiêu, bây giờ ngươi sống tốt thật đấy. Đã thành thần y rồi. Ngươi xem ta đó, không ổn chút nào, bị cả đám người coi như tên ăn mày hôi hám. Sư phụ, người thật sự làm con xấu hổ quá. Con nào dám so với người? Y thuật của con cũng chỉ như ánh sáng của con đom đóm. Còn y thuật của sư phụ thì như ánh sáng của vầng trăng rằm, không thể so sánh được sư phụ. Hư danh thôi. Tô Diệp, anh có thật sự cứu được cha tôi không? Không, bây giờ ta còn mắc bệnh nghèo, không cứu được ai, không cứu được. Sư phụ, sao người lại không cứu được? Chuyện này đối với người chẳng phải là chuyện nhỏ sao? Đừng nói lung tung. Tô Diệp, lúc trước là ta sai, là ta không tốt, không nhận ra ngài là bậc thần y như sao bắt đầu núi Thái Sơn. Ngài rộng lượng, đừng chấp tôi. Tô Diệp, cậu nhìn người ta như vậy, người ta ngại lắm. Nếu cậu muốn, người ta có thể cho cậu mà. Được, vậy Tô Diệp, cậu mau cứu ba tôi đi. Đợi tên ăn mày hôi hám này chữa khỏi cho ba ta, ta sẽ đá hắn ta ra ngoài. Thật là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga, cũng chẳng soi gương xem lại mình. Một tên ăn mày hôi hám mà cũng xứng với ta, thật là kinh tởm. Nhưng mà trước đó cô phải đồng ý với tôi vài điều kiện. Điều kiện gì? Tôi đã nói rồi. Dù các người có cầu xin, tôi cũng sẽ không ra tay. Nhưng bây giờ tôi đổi ý rồi. Muốn tôi cứu Vương Trấn Quốc, trừ khi cô xin lỗi tôi và Vũ Nhu.
Cái gì? Kêu tôi xin lỗi Lâm Vũ Nhu. Tô Diệp, ta xin lỗi cậu thì được, nhưng cô ta chỉ là đứa con bị Lâm gia vứt bỏ. Cũng xứng để chúng tôi xin lỗi cô ta sao? Các người ăn nói cho cẩn thận. Nếu không xin lỗi thì không chữa. Đừng. Tôi xin lỗi. Tôi xin lỗi được chưa? Lâm Vũ Nhu, xin lỗi, tôi sai rồi. To lên, tôi không nghe thấy. Lâm Vũ Nhu, xin lỗi. Còn bà nữa. Tô Diệp, cậu đừng được đằng chân lên đằng đầu. Tôi là ai? Cô ta là ai? Cô ta cũng xứng để tôi xin lỗi sao? Xin lỗi mau cho ta. Tô Thần Y, hay là thôi đi. Tôi chịu chút ấm ức không sao đâu. Vũ Nhu, đừng sợ. Có tôi ở đây, không ai dám bắt nạt cô đâu. Mẹ, mẹ mau xin lỗi Lâm Vũ Nhu đi. Chẳng lẽ mẹ thật sự muốn nhìn ba mất mạng sao? Được, tôi xin lỗi. Xin lỗi. Tô Thần Y, lần này có thể chữa bệnh cho ba tôi rồi chứ? Đừng vội, tôi còn điều kiện thứ hai. Đó là chuyện tiền viện phí. Tiền viện phí gì? Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi còn muốn tiền viện phí? Đi khám bệnh ở đâu mà không cần tiền viện phí? Cô nói chuyện có thể lịch sự chút không? Tô Diệp, chúng ta sắp thành người một nhà rồi. Cậu còn lấy tiền viện phí, có phải hơi khách sáo không? Người thì cứ tên ăn mày hôi hám, người thì người một nhà. Tô Diệp, nếu cậu chữa khỏi cho ba tôi có thể đồng ý lấy cậu. Chuyện này phải làm cho rõ. Đưa tiền thì đưa tiền, cậu muốn bao nhiêu? Không nhiều. Không nhiều. Cũng chỉ 20 triệu thôi. Cái gì? 20 triệu? Cậu có phải nghèo đến phát điên rồi không? Tô Diệp, cậu có biết 20 triệu là bao nhiêu tiền không? Cậu đã từng thấy 20 triệu chưa? Cho hắn đi, chỉ cần hắn ta chữa khỏi bệnh cho ba con. Lần này hắn ta muốn bao nhiêu thì cho bấy nhiêu. Vậy nói rồi nhé. Trả tiền trước, chữa bệnh sau. Không lừa già dối trẻ. Được, tôi đưa tiền. Tôi chuyển cho cậu rồi. Tài khoản đã nhận được 20 triệu. Sớm đưa chẳng phải xong rồi sao? Cớ gì phải phiền phức như thế? Xong việc rồi. Đùa gì vậy? Vậy là xong rồi. Không tin thì tự xem đi. Chỉ Nhược. Ba. Được rồi, đã chữa khỏi rồi, tôi đi trước. Đứng lại. Tiền nhà họ Vương dễ lấy vậy sao? Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Làm cái gì thế? Trở mặt không nhận người phải không? Tô Diệp, người thật là ngây thơ. Người nghĩ tiền nhà họ Vương dễ lấy vậy sao? Ta cảnh cáo ngươi, ngoan ngoãn trả lại tiền. Nếu không ta sẽ không khách khí với người đâu. Các người vừa rồi còn nói sẽ gả Vương Chỉ Nhược cho ta mà. Ngươi đúng là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Ngươi không xem lại bản thân mình đi. Cái bộ dạng nghèo kiết xác này mà xứng với ta sao? Đúng vậy. Mỹ nhân như Chỉ Nhược chỉ có ta mới xứng. Cả nhà này đều có bộ mặt đáng ghét như nhau. Thật sự không biết xấu hổ sao? Tô Diệp, mau trả lại tiền cho nhà chúng tôi, rồi quỳ xuống cầu xin ta tha thứ. Có thể chúng tôi vui vẻ sẽ tha cho ngươi một mạng. Thật sự tưởng mấy con tép diêu này có thể ngăn cản ta được. Thôi đi, đừng có sủa nữa. Ngươi nghĩ hôm nay ngươi có thể ra khỏi cửa này sao? Vậy ta muốn xem thử. Mấy tên vô dụng này làm gì được ta? Kháng ngông cuồng, phế hắn cho ta. Sao lại thế này? Ta đã từng nói với ngươi chưa? Đừng chọc giận ta. 3 lần 7 lượt tha cho ngươi. Ngươi còn được voi đòi tiên. Hôm nay ta phế ngươi, Tô Diệp. Diệp đại ca, Diệp đại ca ơi, ta thật sự sai rồi, tha cho ta một mạng. Diệp đại ca, lần này ta thật sự biết lỗi rồi. Thật ghê tởm. Vương Chỉ Nhược, thù mới lẫn cũ của Vương gia các ngươi.
ta sẽ tính toán hết. Thời gian còn dài. Diệp, ngươi cứ chờ đấy. Lão tử và ngươi vẫn chưa xong đâu. Người phụ trách công ty các ngươi ở đâu? Giám đốc tập đoàn Đường Thị, Đường Thanh Hân. Bảo cô ta đến gặp ta. Tôi đã liên lạc với tổng tài của chúng tôi rồi. Cô ấy sẽ đến ngay, nhanh lên. Tổng tài, cô cuối cùng cũng đến rồi. Cô chính là tân chủ tịch của Lâm Thị tập đoàn, Lâm Vũ Nhu phải không? Đúng vậy, Đường tiểu thư, ta là Lâm Vũ Nhu. Cô có biết mỹ phẩm công ty các cô xảy ra vấn đề lớn đến mức nào không? Hãy nhìn mặt ta xem. Chính là vì mỹ phẩm của công ty các cô hủy hoại nó thành ra như vậy. Đây là chuyện gì vậy? Đường tiểu thư, mặt của cô sao lại thành ra như vậy? Cô còn mặt mũi mà hỏi ta sao? Tóm lại, hôm nay cô phải cho ta một giải pháp thỏa đáng. Nếu không, tập đoàn Lâm Thị các ngươi cứ chuẩn bị đóng cửa đi. Đường tiểu thư, cô đừng nóng giận. Chuyện này, công ty chúng tôi nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Giải thích? Lấy gì để giải thích? Lâm Vũ Nhu, cô quản lý công ty kiểu gì vậy? Sao lại xảy ra vấn đề lớn như vậy? Lâm Sa, công ty trước đây không phải anh vẫn luôn quản lý sao? Xảy ra chuyện lớn như vậy, anh cũng khó mà chối tội. Liên quan gì đến ta? Cô bây giờ là tổng tài của tập đoàn Lâm Thị. Đừng có vừa xảy ra chuyện liền đổ lỗi cho ta. Anh cái gì? Mau nghĩ cách giải quyết vấn đề đi. Đường tiểu thư, không phải là người cô có thể đắc tội nổi đâu. Dám tranh giành vị trí tổng tài của tập đoàn Lâm Thị với ta, xem ta xử lý cô thế nào. Đường tiểu thư, chuyện này quả thật là vấn đề của công ty chúng tôi. Cô xem giải quyết thế nào. Ta cho cô hai lựa chọn. Hoặc là khôi phục lại mặt của ta như ban đầu, hoặc là tất cả mọi người ở đây đều sẽ có khuôn mặt giống như ta bây giờ. Cái này, ta cho cô 5 phút để suy nghĩ. Đừng nghi ngờ năng lực của ta. Với thực lực của Đường gia ta, muốn diệt Lâm gia các ngươi dễ như trở bàn tay. Lâm Vũ Nhu, cô xem cô làm chuyện tốt gì kia. Ta khuyên cô vẫn nên ngoan ngoãn xin lỗi, sau đó tự hủy dung mạo. Như vậy Đường tiểu thư cũng sẽ không trách tội cô quá nặng. Nếu như vì cô mà ảnh hưởng đến tập đoàn Lâm Thị chúng ta, trách nhiệm này cô gánh vác nổi sao? Lâm Sa, anh, cô cũng đừng trách ta, là anh trai mà không giúp cô. Ta cho cô hai sự lựa chọn. Lựa chọn gì? Thứ nhất, từ chức tổng tài tập đoàn Lâm Thị, rồi rời khỏi nhà họ Lâm. Thứ hai, là gả vào nhà họ Giang, làm vợ bé cho đại thiếu gia Giang Vĩ Minh. Điều này tuyệt đối không thể nào. Không thể gả cho Giang Vĩ Minh. Xin lỗi nhé, tôi vừa nói nhầm. Không phải câu hỏi lựa chọn, tôi giao cho cô câu hỏi sắp xếp. Phải làm xong cả hai việc, tôi mới cân nhắc có nên giúp cô giải quyết vấn đề này hay không. Vũ Nhu, cô muốn vì cô mà khiến tập đoàn Lâm Thị mà ba vất vả gây dựng bị hủy hoại sao? Tôi, Vũ Nhu, anh cũng chỉ vì muốn tốt cho em thôi. Phải rồi, đại thiếu gia nhà họ Giang đúng là có nhiều vợ, nhưng dù sao anh ta cũng theo đuổi em lâu như vậy, chắc chắn là thích em rồi. Em gả qua đó, chắc chắn sẽ có cuộc sống tốt đẹp. Vũ Nhu, đừng để ý đến tên điên đó. Không phải, sao chỗ nào cũng có anh vậy? Tên ăn mày hôi hám này, anh đến đây làm gì? Ở đây không có phần anh lên tiếng. Tin hay không, tôi sẽ cho người quẳng anh ra ngoài. Lâm Sa, gần đây gan anh to ra rồi nhỉ? Muốn ném tôi ra ngoài? Sao nào? Chẳng lẽ anh dám đánh tôi ở đây sao? Đây là địa bàn của tập đoàn Lâm Thị. Biết đây là địa bàn của ai không? Hôm nay nếu anh dám động vào một ngón tay của tôi sẽ lấy mạng anh ngay lập tức. Đủ rồi, đừng cãi nhau nữa. Cô gào cái gì? Lâm Vũ Nhu, cô thật sự nghĩ có tên ăn mày hôi hám chống lưng là có thể nói chuyện với tôi như vậy sao? Lâm Sa, bây giờ tôi mới là người phụ trách công ty. Có vấn đề gì cũng phải do tôi giải quyết. Còn chưa đến lượt anh ở đây chỉ tay 5 ngón. Được, Lâm Vũ Nhu, giỏi lắm. Tôi sẽ xem cô giải quyết vấn đề này thế nào. Được rồi, các người đã nghĩ ra giải pháp chưa? Thời gian của tôi rất quý giá, không dành ở đây để lãng phí với các người. Đường tiểu thư, cô xem chúng tôi bồi thường cho cô được không? Bồi thường? Cô thấy tôi giống người thiếu tiền bồi thường sao? Xem ra hôm nay cô không thể đưa ra câu trả lời tôi muốn rồi. Được, vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Người đâu? Đại tiểu thư có gì phân phó? Lấy lọ kem dưỡng da này bôi lên mặt người phụ nữ này. Tôi muốn mặt cô ta trở nên giống như tôi bây giờ. Nhanh lên, đợi đã, mọi việc phải nói lý lẽ chứ. Mấy người, đừng quá đáng. Sao nào? Nhà họ Lâm các người bây giờ muốn làm kẻ thù với nhà họ Đường chúng tôi sao? Đường tiểu thư, cô tuyệt đối đừng hiểu lầm. Chỉ là một tên ăn mày bẩn thỉu, chẳng có dính dáng gì với tập đoàn Lâm Thị chúng tôi cả. Bản thân tôi đặc biệt ủng hộ đề nghị của cô. Xét cho cùng, đã phạm lỗi thì phải gánh chịu hình phạt tương ứng.
Là điều nên làm. Cậu còn không tránh ra cho tôi. Không phải chỉ là dị ứng nho nhỏ thôi sao? Có gì mà không giải quyết được, tôi chữa cho cô. Tô Diệp, đừng giả vờ nữa. Được không vậy? Nếu chữa được thì Đường tiểu thư đã đi chữa rồi. Đúng vậy, tôi đã đi khám rất nhiều danh y, bao gồm cả giáo sư của bệnh viện Hoa Hưng, đều bó tay hết. Cậu chữa được sao? Là do trình độ bọn họ kém, căn bản không giải quyết được. Đối với tôi chỉ là vấn đề nhỏ. Đừng có khoác lác nữa, được không vậy? Cậu có bản lĩnh lớn như vậy, tôi cũng muốn xem thử. Đường tiểu thư, chúng ta để cậu ta chữa thử xem. Nếu cậu không chữa khỏi, tôi sẽ phế chân cậu. Vậy nếu tôi chữa khỏi thì sao? Nếu cậu chữa khỏi, tôi sẽ quỳ xuống gọi cậu là ông nội. Được thôi, đây chính là lời cậu nói đấy. Tôi nói thì đã sao? Nhưng nếu cậu chữa không khỏi, tôi không chỉ phế chân cậu, mà cậu còn phải liếm sạch giày của tất cả chúng tôi. Liếm giày thì không thể nào liếm giày được. Cậu cứ chờ đấy, quỳ xuống gọi tôi là ông nội đi. Diệp thần y, hay là thôi đi, khuôn mặt của Đường tiểu thư này, đến cả giáo sư bệnh viện Hoa Hưng cũng không chữa được. Cậu phải biết rằng đó là bệnh viện tốt nhất thành phố chúng ta. Vũ Nhu, cô yên tâm, ta chuyên trị các loại bệnh nan y. Hơn nữa, bệnh của ba cô tôi còn chữa khỏi được, chẳng lẽ lại không chữa được cho vị tiểu thư này? Sản phẩm căn bản không có vấn đề gì, ta chỉ cho vào bông phấn, một ít bột thuốc đặc biệt. Ta không tin tên ăn mày bẩn thỉu này thật sự chữa khỏi được. Đường tiểu thư, cho phép tôi xem mặt cô được không? Cậu chắc chắn có thể chữa khỏi chứ? Nếu cậu làm mặt tôi tệ hơn, tôi sẽ không tha cho cậu đâu. Nếu không chữa khỏi thì tùy cô xử lý. Cậu xem đi. Đau. Cậu có biết làm không vậy? Tô Diệp, cậu thật to gan, dám làm bậy với Đường tiểu thư. Người đâu? Phế chân hắn cho ta, có hiểu không hả? Tôi cảnh cáo các người, thả tôi ra. Tôi đã chữa khỏi mặt Đường tiểu thư rồi. Tô Diệp, tên ăn mày bẩn thỉu nhà cậu, sắp mất mạng đến nơi rồi, còn cứng miệng hả? Kéo hắn ra ngoài cho ta. Khoan đã, vị Đường tiểu thư này, cô đây là có ý gì? Khuôn mặt của tôi, mặt tôi thật sự đã khỏi rồi. Nhanh, thả Tô thần y ra. Sao có thể như vậy? Ngay cả giáo sư của bệnh viện Hoa Hưng cũng bó tay. Thằng ăn mày hôi hám đó làm sao? Tôi đã nói rồi, chỉ là bệnh vặt, cần gì phải động tay động chân với tôi. Đúng rồi, Lâm Sa, ngươi có phải nên thực hiện lời hứa của mình rồi không? Tô Diệp, đừng quá đáng. Sao hả? Lâm thiếu gia định xù kèo đấy chứ? Ngươi muốn thế nào? Đương nhiên là để ngươi tâm phục khẩu phục, quỳ xuống gọi ta là ông nội. Tô Diệp, ta cảnh cáo ngươi, đây là tập đoàn Lâm Thị, là địa bàn của nhà họ Lâm. Ngươi dám động vào ta một đầu ngón tay, nhà họ Lâm sẽ không bỏ qua cho ngươi đâu. Bảo vệ, bảo vệ. Ném tên nhóc này ra ngoài cho ta. Ta muốn cho hắn biết, ở đây ai mới là vua. Dừng tay. Ta xem ai dám động vào Tô thần y. Đường tiểu thư, hình như đây là chuyện nội bộ của tập đoàn Lâm Thị chúng tôi. Cô là người ngoài, không đến lượt cô xen vào. Hiện tại Tô thần y chính là ân nhân cứu mạng của tôi. Ai dám động vào cậu ấy chính là đối đầu với nhà họ Đường chúng tôi. Đúng rồi, chuyện sản phẩm của anh vẫn chưa được giải quyết. Đường tiểu thư, vụ dị ứng da mặt của cô không phải do sản phẩm, mà là lúc tôi vừa điều trị cho cô, phát hiện miếng bông phấn trong túi xách của cô có vấn đề rất lớn. Bông phấn? Đúng vậy, chính là bông phấn. Bông phấn của cô được tẩm một loại vật liệu đặc biệt, chỉ cần dính vào sẽ khiến da mặt bị lở loét. Lâm Sa, ngươi thật to gan, ngươi dám hạ độc ta. Chuyện gì thế này? Tô thần y, ngài không biết đấy thôi, miếng bông phấn tôi dùng chính là do hắn tặng. Tôi đã nói rồi mà, sao lại trùng hợp như vậy chứ? Thì ra trong tập đoàn Lâm Thị có nội gián đang âm thầm hạ độc. Đường tiểu thư, cô đừng nghe hắn nói bậy. Vu khống, hắn vu khống tôi. Đường tiểu thư, tôi không hề vu khống, chúng ta có thể đem đi kiểm tra. Không cần kiểm tra. Người đâu, bắt hắn lại cho ta, ta sẽ tính sổ với hắn. Đường tiểu thư, cô nghe tôi giải thích đã. Đường tiểu thư, cho tôi một cơ hội đi. Này đường tiểu thư, này đường tiểu thư. Tô thần y, Lâm tổng tài, thật sự xin lỗi, tại tên tiểu nhân Lâm Sa kia khiến tôi suýt hiểu lầm hai người. Không sao, đây cũng là vấn đề quản lý nội bộ của tập đoàn Lâm Thị chúng tôi. Tô thần y, để bày tỏ lòng cảm ơn, đây là thẻ đen chí tôn của tập đoàn Đường Thị chúng tôi. Chỉ cần là của các ngành nghề dưới trướng tập đoàn Đường Thị, anh đều có thể hưởng dịch vụ VIP chí tôn. Cái này quý giá quá. Cái này, sao lại có thể làm như vậy? Phải không? Cậu cứ nhận đi, đây là chút lòng thành của tôi còn có việc. Tôi đi trước nhé. Có việc cần thì gọi điện cho tôi, được. Cô làm sao vậy? Gấp gáp tìm tôi có chuyện gì vậy? Người ta không sao cả thì không thể gọi điện cho anh sao? Cô lừa tôi. Tô Diệp ca ca,
Em không phải cố ý lừa anh. Em không nói vậy. Thì anh làm sao mà tới? Nói đi, tìm tôi có việc gì? Anh đã tới rồi. Vậy thì đi cùng em tham dự một buổi tiệc đi. Tiệc? Đúng vậy, đi thôi nào. Ảnh Nhi, em tới rồi. Anh đợi em lâu lắm rồi. Tên ăn mày hôi hám này sao cũng bám theo tới đây? Đây là nơi ngươi có thể tới sao? Nhân viên phục vụ, tống cổ hắn ra ngoài cho ta. Trương thiếu gia, là ai đã quấy rầy hứng thú của ngài? Chính là hắn. Các ngươi canh cửa kiểu gì vậy? Tên ăn mày hôi hám thế này cũng có thể cho vào sao? Tiên sinh, chúng tôi ở đây, kẻ không phận sự miễn vào. Mời ngài rời đi. Tô Diệp ca ca là bạn trai tôi xem ai dám đuổi anh ấy đi. Ảnh Nhi, hôm nay dự tiệc mời đều là những người nổi tiếng trong xã hội. Một tên nhà quê như hắn ở đây, em thấy thích hợp sao? Trương Lượng, anh nói ai là tên nhà quê? Anh mới là tên nhà quê, cả nhà anh đều là nhà quê. Ảnh Nhi, anh nói sai sao? Thằng nhãi này nhìn là biết, chỉ là tên nghèo kiết xác. Chắc là lần đầu tiên tham dự tiệc sang trọng thế này. Anh sợ hắn ta sẽ làm giảm đẳng cấp của bữa tiệc chúng ta. Trương Lượng, nếu anh còn dám sỉ nhục Tô Diệp ca ca của tôi như vậy thì tôi cũng không tham gia nữa. Tô Diệp ca ca, chúng ta đi. Thôi được rồi, Ảnh Nhi, đừng nói nữa. Nhóc con, ở lại đây cũng được, nhưng nhớ trả tiền cơm. Trương Lượng, không phải anh nói anh mời sao? Đúng vậy, anh mời mọi người, nhưng không có mời hắn ta. Tuy nhiên anh có thể nể mặt em mà không bắt hắn ta trả hết. Tôi và cậu chia đôi. Không cần, tiền này tôi trả cho Tô Diệp ca ca. Ngươi tên là Tô Diệp phải không? Ngươi chỉ là đồ bỏ đi, mãi mãi chỉ biết núp đằng sau ăn bám. Anh, không sao, chia đôi thì chia đôi, được thôi. Đây chính là lời ngươi nói. Lát nữa nếu không trả nổi tiền thì đừng có quỳ xuống cầu xin ta. Tô Diệp ca ca, anh như vậy có phải quá miễn cưỡng không? Mức tiêu thụ ở đây không thấp đâu. Không sao, tiền một bữa cơm ta vẫn trả nổi. Đồ nghèo kiết xác còn mạnh miệng. Hôm nay sẽ cho ngươi mở mang tầm mắt. Cái gì mới gọi là mức tiêu thụ thượng lưu? Tô Diệp, đồ nhà quê như ngươi chưa từng thấy qua chứ gì. Đây là set ăn tối thượng của khách sạn, trị giá lên đến 1 triệu đấy. 1 triệu? Đắt vậy sao? Còn có chai rượu Long Đằng Cửu Thiên này, trị giá 2 triệu. Tô Diệp, bây giờ nếu ngươi ngoan ngoãn cút ra ngoài cho ta có thể suy xét tha cho ngươi một mạng. Chút tiền này ta vẫn trả nổi. Giả vờ, cứ tiếp tục giả vờ đi. Ta xem ngươi có thể giả vờ đến bao giờ. Phục vụ, gọi món. Đưa tôi. Để tôi gọi món, ngươi gọi món quá chậm. Món này và món này. Đồ nhà quê vẫn là đồ nhà quê, toàn gọi món rẻ tiền. Phục vụ, 3 món tôi vừa gọi không lấy nữa. Những món còn lại mỗi món lấy 1 phần. Cái gì? Gọi nhiều vậy ngươi ăn hết sao? Tôi ăn khỏe thì sao? Hơn nữa, chúng ta chia đôi. Không ăn hết thì tôi gói mang về. Phục vụ, lấy thêm cho tôi vài chai rượu ngon. Được thôi, vậy ta chờ xem ngươi lát nữa có tiền thanh toán không. Xin chào, cho hỏi ai thanh toán? Hắn ta, cứ đưa cho hắn ta là được. Ta muốn xem tên phế vật nhà ngươi thanh toán thế nào. Thưa ngài thanh toán bằng hình thức nào? WeChat hay Alipay? Hình như tôi không đủ tiền. Tô Diệp, vừa rồi ngươi không phải rất ngông cuồng sao? Sao hả? Bây giờ không có tiền thanh toán rồi sao? Nếu ngươi không trả nổi tiền thì cứ nói thẳng. Nể mặt Ảnh Nhi, chỉ cần ngươi đồng ý với ta một điều kiện và quỳ xuống dập đầu vài cái, ta có thể giúp ngươi trả số tiền này. Điều kiện gì? Chỉ cần ngươi đồng ý ngoan ngoãn rời khỏi Ảnh Nhi và cả đời này không xuất hiện trước mặt cô ấy nữa, ta sẽ trả tiền cho ngươi. Nếu không, ngươi cứ chuẩn bị làm việc ở đây cả đời để trả nợ đi. Chúng ta đừng nói chuyện này nữa. Ngươi cứ trả phần của ngươi trước đi. Được thôi. Vậy bổn thiếu gia cho ngươi xem cái gì gọi là thực lực. Đưa đây. Cái gì? 50 triệu? Sao ngươi không đi cướp luôn đi? Xin tiên sinh chú ý lời nói. Chỗ chúng tôi đều niêm yết giá rõ ràng. Trương thiếu, chẳng lẽ là không trả nổi tiền sao? Đùa gì thế? Ta làm sao có thể không trả nổi tiền? Ta chỉ là hiện tại không có tiền mặt thôi. Trương thiếu, ngươi chẳng lẽ cũng là một tên nghèo kiết xác, không có tiền sao? Hình như hắn ta không ổn lắm. Tô Diệp, khi nào thì đến lượt tên ăn mày hôi hám nhà ngươi lên tiếng ở đây? Ta thấy ngươi vẫn nên trả phần của mình trước đi. Trương thiếu, hay là anh trả đi? Ngươi trả trước đi, chúng ta vẫn nên để Trương thiếu trả trước. Các ngươi đừng có định ăn quỵt đấy nhé. Làm sao có thể? Mọi người đợi tôi một chút, tôi ra ngoài gọi điện đã.
Quản lý, có người muốn ăn quỵt. Ta muốn xem thử tên khốn kiếp nào dám đến nhà hàng Tứ Hải của chúng tôi ăn quỵt. Hồ Phương Chu, quản lý nhà hàng Tứ Hải. Hồ quản lý, là tôi là Tiểu Trương đây. Thì ra là Trương thiếu. Gần đây Trương thiếu gan to ra rồi sao? Dám đến chỗ ta ăn quỵt. Hiểu lầm, đều là hiểu lầm. Hồ quản lý, là tên tiểu tử này, hắn ăn cơm không trả tiền. Tiểu tử, ở đâu ra vậy? Còn dám ăn cơm không trả tiền? Có biết nhà hàng Tứ Hải chúng tôi là trực thuộc tập đoàn Đường Thị không? Ngươi có tin ta có thể khiến Đường Thị tập đoàn phong sát ngươi toàn thành phố không? Đường Thị tập đoàn? Vậy thì chuyện này dễ rồi. Tiểu tử, ý gì đây? Ăn cơm trả tiền là lẽ đương nhiên. Tôi không quỵt đâu. Hồ quản lý, tên tiểu tử này chỉ là một tên nghèo kiết xác, còn ở đây ra vẻ ta đây. Tôi đề nghị trực tiếp lôi hắn đi quét nhà vệ sinh, làm việc ở đây trả nợ. Ý kiến này không tồi. Tiểu tử, hôm nay nếu ngươi không đưa tiền ra thì đừng trách ta không khách khí. Không cần, số tiền này tôi giúp. Tô Diệp ca ca trả. Tô Diệp, ngươi có phải cả đời chỉ có thể núp sau lưng nữ nhân làm phế vật không? Ai nói thế? Vẫn là để tôi trả. Nhưng mà quẹt thẻ. Tô Diệp, ngươi đừng tưởng thẻ nào cũng có thể tiêu xài ở nhà hàng Tứ Hải. Cái này của ngươi không phải là thẻ tín dụng đó chứ? Ta nói cho ngươi biết, dù cho ngươi có quẹt hết hạn mức thẻ tín dụng của ngươi cũng không trả nổi 25 triệu tiền cơm đâu. Kẻ có mắt như mù. Thẻ này của ta là thẻ đen Chí Tôn của nhà hàng Tứ Hải. Tô Diệp, ngươi đừng có khoác lác nữa. Với cái bộ dạng của ngươi còn có thẻ đen Chí Tôn gì chứ? Hồ quản lý, thẻ này chắc chắn là giả. Đây thực sự là thẻ đen Chí Tôn của khách sạn chúng tôi. Cái gì? Quản lý Hồ, ông có nhìn nhầm không? Thằng nhóc này chỉ là một tên ăn mày hôi hám, sao có thể có thẻ đen của tập đoàn Đường Thị được? Thẻ này chắc chắn là giả, không thể sai được. Trên đó có dấu hiệu chống giả đặc biệt. Sao có thể như vậy được? Tôi biết rồi. Thẻ này chắc chắn là do người ăn cắp mà có. Ăn cắp? Quản lý Hồ, tôi đã kiểm tra trước đó rồi. Thằng nhãi này chỉ là một tên nhà quê, mới đến Trung Hải không lâu. Hắn ta làm sao có thể có thẻ đen Chí Tôn được? Loại thẻ này không chỉ cần thân phận tôn quý mà còn cần phải đặt lịch hẹn trước 1 năm. Đúng vậy, chính là như thế. Vậy thì chỉ có một khả năng, thẻ này là do người ăn cắp. Thằng nhãi, gan to thật, dám ăn cắp thẻ đen Chí Tôn của tập đoàn Đường Thị chúng tôi. Ngươi có biết đây là phạm tội không? Các người vu khống tôi đấy sao? Thẻ này là do người khác tặng tôi. Tô Diệp, ngươi đừng chối cãi nữa. Một tên ăn mày hôi hám như ngươi, ai lại đi tặng cho ngươi tấm thẻ quan trọng như vậy? Các người nói dối trắng trợn như vậy được sao? Không đi đóng phim truyền hình đúng là phí phạm nhân tài. Được rồi, các người nói thẻ này là do tôi ăn cắp phải không? Bằng chứng đâu? Bằng chứng đâu? Bằng chứng đâu? Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi, cần bằng chứng gì nữa? Quản lý Hồ, tôi đề nghị đưa thẳng thằng nhãi này đến đồn cảnh sát. Nhãi danh, nếu ngươi ngoan ngoãn nhận tội, nói không chừng ta còn tha cho ngươi một lần. Nếu không, tôi thân ngay thẳng, không sợ kẻ tiểu nhân hãm hại. Thế nào? Gần đất xa trời rồi mà còn cứng miệng. Vậy thì đừng trách ta không khách khí. Bắt hắn lại. Ngươi không được động vào Tô Diệp ca ca của tôi. Các người không phải muốn tiền sao? Tôi trả thay anh ấy là được chứ gì. Ảnh Nhi, bây giờ không phải là vấn đề tiền nong nữa. Tô Diệp bị tình nghi trộm cắp, đó là phạm tội. Tôi thấy tên ăn mày hôi hám này là ăn no rừng mỡ, muốn nếm thử cơm tù phải không? Đưa đi. Không sao, để hắn ta đưa tôi đi, xem hắn ta làm gì được tôi. Quản lý Hồ, ông định xử lý hắn ta thế nào? Tổng giám đốc Đường Thanh Hân của tập đoàn Đường Thị chúng tôi đang dùng bữa tại nhà hàng Tứ Hải. Tôi sẽ đưa tên nhóc này đến trước mặt cô ấy để đối chất. Hóa ra Đường tổng cũng ở đây sao? Vậy thì tốt quá rồi. Lần này thì thằng nhóc này tiêu đời rồi. Yên tâm đi, một khi tội danh được xác lập thì thằng nhóc này cứ đợi mà ăn cơm tù đi. Đưa đi, tôi đi với các người. Nào, mau lên, đi thôi. Nhẹ tay thôi. Tôi cảnh cáo các người, nếu không thả tôi ra, gặp Đường Thanh Hân rồi các người sẽ hối hận. Nhãi danh, gần đất xa trời rồi mà còn cứng miệng. Đợi Đường tổng đến, ngươi dù có quỳ xuống cầu xin cũng vô dụng.
Tô Thần Y, chuyện này là sao? Tên nhóc này không chỉ ăn trộm thẻ đen chí tôn của chúng ta, mà còn ngang nhiên sử dụng nó ở đây. May mà tôi tóm được hắn, cô xem muốn xử lý hắn thế nào. Hỗn xược, thật to gan. Ngươi đúng là một tên to gan, còn không mau quỳ xuống dập đầu tạ lỗi với Đường tổng. Ta thấy kẻ phải dập đầu tạ lỗi là ngươi. Đường tổng, cô có đánh nhầm người không? Rõ ràng là tên nhóc này ăn trộm thẻ đen chí tôn của cô mà. Hồ Phương Chu, ngươi thật to gan. Ngay cả ân nhân cứu mạng của ta mà ngươi cũng dám bắt. Cái gì? Hắn là ân nhân cứu mạng của cô. Không thể nào, cô có nhầm lẫn không? Đây chỉ là tên ăn mày hôi hám thôi mà. Ngươi nghĩ ta sẽ đùa với loại người như ngươi sao? Thẻ đen chí tôn của Tô Thần Y là do ta đích thân tặng. Ngươi lại dám vu oan ngài ấy là kẻ trộm. Ngươi có còn muốn làm việc ở nhà hàng Tứ Hải nữa không? Đường tổng, tôi sai rồi. Hiểu lầm, tất cả đều là hiểu lầm. Đều là do tên nhóc Trương Lượng vu oan ân nhân cứu mạng của cô, còn không mau thả người. Tô Thần Y, tôi có mắt như mù. Ngài đại nhân đại lượng, xin ngài tha cho tôi lần này. Không đúng, vừa rồi ngươi bảo ta quỳ xuống xin lỗi. Tôi đáng bị xử tử, tôi có tội. Là tôi có mắt như mù. Tô Thần Y, xin ngài tha cho tôi. Thôi được rồi Hồ Phương Chu, ngươi bị sa thải, thu dọn đồ đạc cút đi. Đường tổng, đừng mà. Tôi còn cha mẹ già con thơ, cả nhà tôi đều trông chờ vào tôi. Tôi không thể mất việc này. Đợi đã, Đường tiểu thư. Thực ra, chuyện này cũng không hoàn toàn là lỗi của Hồ quản lý. Anh ta chỉ là chưa nắm rõ tình hình. Hay là lần này bỏ qua đi. Nếu Tô Thần Y đã nói vậy, vậy ta tạm tha cho ngươi một lần. Đa tạ Thần Y khoan dung độ lượng. Tôi thành thật xin lỗi ngài. Đảm bảo sau này sẽ không xảy ra chuyện tương tự nữa. Thật ngại quá, khiến ngài có trải nghiệm không tốt như vậy. Hay là tối nay tôi mời để tạ lỗi với ngài. Để lần sau đi, hôm nay tôi có việc. Được, vậy lần sau ngài rảnh thì báo cho tôi. Tô Thần Y này rốt cuộc là nhân vật nào, lại khiến Đường tổng cung kính với hắn như vậy? Ảnh Nhi, anh đã nói với em rồi mà. Tên Tô Diệp đó không phải hạng tốt lành gì. Hắn muốn làm gì mà không được, lại cứ thích đi ăn trộm. Bây giờ bị người ta bắt rồi đấy. Tôi tin Tô Diệp ca ca không phải người như vậy. Chắc chắn là có hiểu lầm gì đó. Hiểu lầm? Tang chứng vật chứng rõ ràng, đều bị Hồ quản lý bắt được rồi, còn hiểu lầm gì nữa? Anh, tôi tin Tô Diệp ca ca không phải như anh nói. Ảnh Nhi, chỉ cần em đồng ý gả cho anh có thể cân nhắc tha cho tên nhóc đó một mạng. Nếu không chỉ riêng tiền cơm khổng lồ của hắn, thế là đủ để ngồi tù mọt gông rồi. Anh nói thật chứ? Tất nhiên là thật rồi. Anh và quản lý Hồ của nhà hàng Tứ Hải có quan hệ rất tốt. Chỉ cần anh nói một câu, ông ấy chắc chắn sẽ thả người tôi. Ảnh Nhi, Tô Diệp ca ca, anh không sao chứ? Sao cậu lại quay về được? Tôi biết rồi. Cậu bỏ trốn đấy sao? Cậu thật to gan. Trộm thẻ đen thì thôi đi, lại còn bỏ trốn nữa chứ. Đây là tội chồng thêm tội đấy. Xem tôi có đưa cậu đến đồn cảnh sát không? Khoan đã. Quản lý Hồ, ông đến thật đúng lúc. Tôi đang định đưa tên trộm này cho ông đây. Hỗn xược, anh không biết Tô tiên sinh là khách VIP của nhà hàng Tứ Hải chúng tôi sao? Dám vô lễ với Tô tiên sinh. Tôi thấy anh chán sống rồi. VIP chí tôn. Quản lý Hồ, chẳng phải ông vừa nói cậu ta là tên trộm sao? Tôi đã nói vậy khi nào? Tôi luôn rất kính trọng Tô tiên sinh. Anh đừng nói bậy bạ. Tô tiên sinh, vừa nãy tôi quên nói với anh, hóa đơn hôm nay của anh được miễn phí toàn bộ. Quản lý Hồ, chuyện gì vậy? Dù cậu ta là VIP chí tôn thì cũng không thể miễn phí toàn bộ được chứ. Liên quan gì đến anh? Tô tiên sinh vừa đúng là vị khách thứ 999. May mắn của nhà hàng chúng tôi nên được miễn phí không được sao? Hóa ra hôm nay chúng tôi may mắn vậy sao? Vậy quản lý Hồ, chúng tôi có thể đi được chưa? Được, tất nhiên là được rồi. Ảnh Nhi, chúng ta đi thôi. Tô Diệp, cậu định đi đâu đấy? Quản lý Hồ, chẳng phải ông vừa nói miễn phí sao? Tôi chỉ nói miễn phí cho Tô tiên sinh thôi. Liên quan gì đến cậu? Trương Lượng, tôi cảnh cáo cậu, tiền cơm của cậu một xu cũng không thể thiếu. Hôm nay nếu cậu không trả tiền,
thì đi dọn nhà vệ sinh trả nợ cho tôi. Quản lý Hồ, có gì từ từ nói. Bớt nói nhảm với tôi, quản lý Hồ. Người đâu, đưa hắn đi. Quản lý Hồ, quản lý Hồ, quản lý Hồ, quản lý Hồ. Tô Diệp ca ca, vừa rồi là chuyện gì vậy? Sao tự nhiên lại được miễn phí? Chẳng phải quản lý Hồ vừa nói rồi sao? Chúng ta là khách hàng may mắn. Nhưng mà trùng hợp quá vậy. Không còn cách nào khác. Vận may đến thì cản cũng không cản được. Hơn nữa, cô cũng đừng nghĩ nhiều. Chẳng lẽ cô thật sự muốn trả tiền sao? Cũng đúng. Cuối cùng cũng được ăn bữa trưa miễn phí rồi. Tô Diệp ca ca, hôm nay anh lại giúp em rồi. Em phải cảm ơn anh thế nào đây? Đẹp không? Hay là chúng ta để hôm khác đi. Để hôm khác. Ca ca, anh hư quá. Xin thất lễ một lát. Alo Vũ Nhu, có chuyện gì vậy? Tô Diệp, không ổn rồi, ba tôi lại ngất xỉu nữa rồi. Cái gì? Lâm Vũ Nhu, đây là chuyện gì vậy? Cô không phải nói bệnh của Cường Đông đã được chữa khỏi rồi sao? Sao ông ấy lại đột nhiên ngất đi? Mẹ kế, chuyện này con cũng không biết. Nhưng con đã mời Tô Thần Y đến đây để khám bệnh cho ba rồi. Tô Diệp, hắn chẳng phải là tên ăn mày từ trên núi xuống đó sao? Hắn có thể chữa được bệnh gì chứ? Mẹ kế, con không cho phép mẹ nói Tô Thần Y như vậy. Bệnh tình của ba trước đây chính là do anh ấy chữa khỏi. Đó là do hắn may mắn thôi. Lâm Vũ Nhu, không cần đến tên phế vật đó. Hôm nay tôi đã mời Giang thiếu gia đến để chữa bệnh cho ba. Thiếu gia Giang gia, Giang Vĩ Minh. Vũ Nhu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Giang Vĩ Minh, anh có thể chữa bệnh cho ba tôi không? Đó là điều đương nhiên. Giang thiếu gia của chúng ta là danh y du học từ nước ngoài trở về, không có bệnh nào mà anh ấy không chữa được. Phải không Giang thiếu gia? Quá lời rồi. Hãy để tôi xem cho Lâm bá phụ trước. Được, mời. Lâm bá phụ, đây là do độc tố trong cơ thể tích tụ quá lâu rồi, cho nên dẫn đến độc tố công tâm. Vì vậy Lâm bá phụ mới vẫn chưa tỉnh lại. Nhưng đừng lo, chỉ cần tôi loại bỏ độc tố trong cơ thể Lâm bá phụ, Lâm bá phụ tự nhiên sẽ tỉnh lại. Giang thiếu gia thật là y thuật cao minh, vừa nhìn một cái là biết được bệnh tình. Vậy chúng tôi xin nhờ cậu cứu chữa. Dì Vương, muốn tôi cứu người cũng không phải là không được, nhưng phải đồng ý với tôi một điều kiện. Điều kiện gì? Chính là Vũ Nhu phải gả cho tôi, làm vợ ba của tôi. Cái gì? Làm vợ bé của anh? Điều này không thể nào. Hình như cô ấy không đồng ý rồi. Được thôi, vậy thì các người hãy tìm người khác cao minh hơn đi. Đừng, Giang thiếu gia, con bé còn nhỏ không hiểu chuyện. Tôi sẽ khuyên nó giúp cậu. Lâm Vũ Nhu, cô làm cái gì vậy? Cô có biết tôi mời Giang thiếu gia đến đây khó khăn như thế nào không? Bây giờ chỉ có anh ấy mới cứu được ba. Cô không biết nắm bắt cơ hội thì thôi, cô còn chọc giận Giang thiếu gia. Tôi thấy cô chính là cố ý muốn ba mất mạng. Tôi không có ý đó. Tôi chỉ là cái gì mà chỉ là đồ con gái vong ân bội nghĩa. Nhà họ Lâm chúng tôi vất vả nuôi nấng cô nên người, nuôi một con chó còn biết vẫy đuôi cảm ơn. Chẳng lẽ việc nhỏ này cô cũng không muốn làm sao? Cường Đông ơi là Cường Đông, ông xem thứ vong ân mà ông nuôi kìa. Cô ta trơ mắt nhìn ông mất mạng đấy. Mẹ kế, con Vũ Nhu, cô nên gả cho Giang thiếu gia đi. Hiện giờ chỉ có cậu ấy mới cứu được ba. Đúng vậy, Vũ Nhu, chỉ cần em đồng ý gả cho tôi nhất định sẽ chữa khỏi cho Lâm bá phụ. Ba. Lâm Vũ Nhu, cô còn chờ gì nữa? Cô thật sự muốn trơ mắt nhìn ba mất mạng trước mặt mình sao? Được, tôi đồng ý với anh, nhưng anh phải đảm bảo chữa khỏi cho ba tôi. Việc này em cứ yên tâm đi Vũ Nhu. Vũ Nhu, đừng đồng ý với hắn. Tô Diệp, sao anh cứ âm hồn bất tán vậy? Tôi cảnh cáo anh, chuyện này không liên quan đến anh, cút ngay cho tôi. Chuyện này không liên quan gì đến tôi sao? Lâm Vũ Nhu bây giờ là vợ tôi, các người ép cô ấy gả tới gả lui. Anh nói xem chuyện này tôi có nên quản không? Thằng ăn mày hôi hám nào đây? Bộ đồ này trông cũng thời trang đấy chứ, có cần đưa thêm cho anh cái bát không? Vừa nãy nói gì? Vũ Nhu gả cho anh. Lâm thiếu gia, hắn ta nói Vũ Nhu gả cho hắn. Có chuyện này sao? Giang thiếu gia, anh đừng nghe hắn nói bậy. Tôi căn bản chưa từng nghe nói Vũ Nhu. Đúng vậy, tôi đã kết hôn với Tô Thần Y rồi. Hỗn xược,
Ai cho phép con tự ý lấy chồng? Ta không đồng ý. Con mau đi ly hôn ngay. Ngoan ngoãn gả cho Giang thiếu gia. Không thể nào. Tôi không thể nào gả cho Giang Vĩ Minh. Hơn nữa hôn sự này là do ba tôi đích thân đồng ý. Thật vô lý. Cô muốn tạo phản sao? Có tin ta đánh cho cô một trận không? Các người dám động đến Vũ Nhu một sợi tóc, tôi sẽ không khách khí với các người đâu. Tô Diệp, đây là chuyện riêng của Lâm gia chúng tôi. Hình như không đến lượt anh quản đâu. Đúng vậy Vũ Nhu. Sao mắt nhìn của em càng ngày càng kém vậy? Loại người gì cũng thích. Hắn ta có thể so với tôi sao? Đúng vậy, Giang thiếu gia, hắn căn bản không thể so với anh. Anh có biết hắn ta làm nghề gì không? Hắn ta chỉ là một tên ăn mày hôi hám, ngay cả tư cách sách giày cho anh cũng không có. Làm sao có thể so với con cưng của trời như anh? Vũ Nhu, chỉ cần em ly hôn với thằng nhãi này, đồng ý gả cho Giang gia anh vẫn có thể miễn cưỡng chấp nhận đấy. Thật sao, Giang thiếu gia? Lâm Vũ Nhu, nghe thấy chưa? Giang thiếu gia không chấp nhận nữa rồi. Cô mau ly hôn với tên vô dụng này đi. Ta cái gì mà ta? Cô lề mề cái gì? Cha còn đang chờ chữa bệnh đấy. Trì hoãn, cô gánh vác nổi sao? Đúng vậy, Lâm Vũ Nhu, em phải hiểu rõ. Trên đời này trừ ta ra, không ai có thể cứu sống Lâm bá phụ. Vũ Nhu, đừng đáp ứng hai tên này. Bệnh của Lâm bá phụ, ta có thể chữa. Thằng nhóc ngươi cứng đầu thật. Ngay cả ta cũng không chắc chắn có thể chữa khỏi cho Lâm bá phụ. Ngươi ở đây nói khoác. Ta là đệ tử của Huyền Minh Thánh Y. Thiên hạ không bệnh nào ta không thể chữa khỏi. Việc ngươi không chắc chắn, nhưng ta lại nắm chắc 10 phần. Huyền Minh Thánh Y, nghe có vẻ lợi hại đấy. Chưa từng nghe qua. Giang thiếu, hắn cùng lắm là một tên lang băm nửa mùa, cả chứng chỉ hành nghề y cũng không có. Trước kia là do may mắn mới chữa khỏi cho cha ta một lần. Hóa ra là kẻ lừa đảo. Lang băm sao? Còn dám ở đây nói khoác. Thật là không biết tốt xấu. Tô Diệp, ta khuyên ngươi mau cút đi. Đừng tưởng biết chút ít y thuật trung y mà lại ngông cuồng như vậy. Y thuật trung y của ngươi trước y thuật tây y của Giang thiếu hoàn toàn không đáng nhắc tới. Ai nói trung y không bằng tây y? Ta nói đấy. Ngươi đi xem thử xem, ai còn dùng trung y nữa. Bệnh viện đều lấy tây y làm trọng. Thằng nhóc, vậy chỉ có thể nói ngươi có mắt như mù. Sự bên thâm của trung y sao ngươi có thể tưởng tượng được? Thôi được rồi, ngoan ngoãn đứng nhìn đi. Được thôi. Tên ăn mày hôi hám ngươi cũng tự tin thật đấy. Ta sẽ cho ngươi một cơ hội. Hôm nay nếu ngươi chữa khỏi cho Lâm bá phụ, ta sẽ quỳ xuống trước mặt ngươi. Nếu ngươi không chữa khỏi, ngoan ngoãn ly hôn với Vũ Nhu. Được, nếu các ngươi muốn xem, vậy ta sẽ chiều lòng các ngươi. Thần kỳ vậy. Chỉ là trò vặt vãnh thôi. Chỉ là chút kỹ xảo hoa mỹ. Có thể chữa khỏi người mới là điều quan trọng. Tô Diệp, ngươi đã làm gì cha ta? Cha, được lắm, Lâm Vũ Nhu, cô dám mời một lang băm đến đây. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Đừng. Lâm Sa, anh buông tôi ra. Lâm Vũ Nhu, cô còn dám làm càn. Đừng trách ta không khách khí, anh. Tô Diệp, ngươi còn gì để nói? Ta có gì phải giải thích? Điều này vốn dĩ là hiện tượng bình thường. Lâm phụ thân đã nôn ra ngụm máu độc đó, chẳng bao lâu nữa tự nhiên sẽ tỉnh lại. Nói vớ vẩn gì vậy hả? Tôi chưa từng thấy cứu người mà có thể cứu đến mức người ta hộc máu ra như thế. Tôi thấy thằng nhãi này chính là muốn hại mất mạng Lâm bá phụ. Tô Diệp, ngươi thật to gan. Giữa ban ngày ban mặt lại dám mưu hại cha ta. Kéo nó ra ngoài cho ta. Dừng tay. Cha, cha tỉnh rồi. Tất cả dừng tay cho ta. Ta xem ai dám động vào Tô thần y. Đúng vậy, Tô Diệp đã cứu cha. Hai người các ngươi còn không mau cút ra ngoài cho ta. Giang thiếu gia, bây giờ Lâm lão gia đã tỉnh, ngươi có phải nên thực hiện lời hứa cược rồi không? Tô Diệp, ngươi đừng đắc ý quá sớm. Cho dù Lâm bá phụ đã tỉnh thì đã sao? Bệnh của ông ấy vẫn chưa được chữa khỏi đâu. Tô Diệp, hắn nói có đúng không? Đúng vậy, bệnh tình của Lâm lão gia quả thực quá nghiêm trọng. Trong thời gian ngắn
hoàn toàn không thể chữa khỏi. Ông ấy cần một khoảng thời gian điều dưỡng và dùng Thiên Sơn Tuyết Liên trăm năm làm dược dẫn, kết hợp với các loại thuốc bắc mới có thể khỏi hẳn. Thằng nhãi nhà ngươi cũng hiểu biết đấy chứ. Ngươi hiểu biết thì có tác dụng gì? Ngươi mua nổi sao? Thiên Sơn Tuyết Liên này là vật phẩm hiếm có trên thế gian. Huống chi Thiên Sơn Tuyết Liên trăm năm lại càng hiếm thấy trên đời. Từ trước đến nay đều là thứ có giá mà không có hàng. Vũ Nhu, cô yên tâm, ta có cách. Ngươi có cách sao? Ngươi có thể có cách gì? Ta nói cho ngươi biết, ta có cách. Chỉ cần Vũ Nhu đồng ý gả cho ta, ta sẽ mua Thiên Sơn Tuyết Liên này tặng cho Lâm bá phụ. Thế nào? Cái gì? Giang Vĩ Minh, anh thật sự có cách sao? Đó là điều đương nhiên. Trong phiên đấu giá thương khung 3 ngày tới, vừa đúng lúc có một cây Thiên Sơn Tuyết Liên sẽ được đem ra đấu giá. Phiên đấu giá thương khung, ta nghe nói điều kiện tham gia phiên đấu giá thương khung rất cao. Ngay cả Lâm gia chúng ta cũng không có tư cách tham gia. Đúng vậy. Muốn tham gia phiên đấu giá thương khung, phải là 10 đại danh môn vọng tộc của Trung Hải. Giang gia chúng tôi chính là một trong số đó. Không ngại nói cho các người biết, Giang gia ta đã nhận được thư mời rồi. Giang thiếu gia, cậu nhất định phải cứu Cường Đông nhà ta. Vương phu nhân, bà yên tâm. Chỉ cần Vũ Nhu gả cho ta, sau này chúng ta là người một nhà. Cứu Lâm bá phụ, ta đây không thể thoái thác. Lâm Vũ Nhu, nghe thấy chưa? Bây giờ chỉ có cô mới cứu được cha cô. Cô còn không mau đồng ý với Giang thiếu. Còn không muốn. Ngoại trừ điều kiện này, anh muốn bao nhiêu tiền tôi cũng có thể đưa cho anh. Vũ Nhu, em đừng có đùa tôi đấy nhé. Giang Vĩ Minh tôi thiếu tiền sao? Thứ tôi thiếu chỉ có mình em thôi. Vũ Nhu, em hãy suy nghĩ cho kỹ. Là muốn gả cho tôi, hay là muốn trơ mắt nhìn cha em mất mạng? Không cần gả cho hắn ta, tôi cũng có cách có thể chữa khỏi cho Lâm lão. Tô Diệp, ngươi cầm miệng cho ta. Tên ăn mày hôi hám nhà ngươi, tiền không có, thế lực cũng không. Ngươi ngay cả cửa lớn của buổi đấu giá thương khung cũng không vào được, làm sao ngươi có thể lấy được Thiên Sơn Tuyết Liên, lại càng không thể cứu Cường Đông nhà ta. Không phải chỉ là một tấm thiệp mời của buổi đấu giá thôi sao, có gì to tát chứ? Ngươi tự tin quá mức rồi đấy. Ngươi trẻ tuổi phải tự tin chứ. Ngươi mà lấy được thiệp mời, lão tử ta quỳ xuống gọi ngươi một tiếng ông nội. Giang thiếu, lời cá cược trước đó vẫn chưa thực hiện phải không? Vũ Nhu, tôi hỏi cô lần nữa, cô rốt cuộc là gả hay không gả? Chuyện này tôi không đồng ý. Cường Đông, ông đang nói nhảm cái gì vậy? Bây giờ khó lắm mới có cách chữa khỏi cho ông. Tại sao ông lại không đồng ý? Đúng vậy ba. Ba cứ để Vũ Nhu gả vào Giang gia đi. Như vậy không chỉ tốt cho ba, mà còn tốt cho cả Lâm gia chúng ta nữa. Phải rồi, còn hơn là gả cho tên phế vật này. Tất cả im miệng cho ta. Lâm Cường Đông ta từ bao giờ lại đến mức phải bán con gái để chữa bệnh cho mình rồi? Hơn nữa, cái tên Giang Vĩ Minh đó là loại người gì? Các người tưởng ta không biết sao? Hắn ta cưới nhiều vợ như vậy, lại còn nạp nhiều thiếp, sớm đã mang tiếng xấu. Cho dù có mất mạng, ta cũng sẽ không gả con gái mình cho loại người cặn bã đó. Ba đang nói gì vậy? Giang thiếu, cậu đừng giận. Lâm bá phụ, ông nhất quyết muốn làm kẻ thù với Giang gia chúng tôi phải không? Ông có tin tôi sẽ phong sát Lâm gia các người ngay lập tức không? Vô lễ. Giang Vĩ Minh, ngươi còn chưa đủ tư cách nói chuyện với ta như vậy. Kêu cha ngươi đến còn tạm được. Được lắm, lão già, ông cứ chờ đấy. Mối nhục này ta nhất định sẽ không quên. Ta nhất định sẽ khiến các ngươi phải hối hận. Giang thiếu. Giang thiếu. Giang thiếu đừng đi mà. Cậu nghe tôi nói, chuyện này thật ra là... Cường Đông, ông thật sự là lú lẫn rồi. Cơ hội tốt như vậy, sao ông lại không cần chứ? Ta đã gả Vũ Nhu cho Tô Diệp rồi, thì tuyệt đối sẽ không nuốt lời. Ai đến cũng vô dụng. Ông thật là không thể nói lý lẽ được.
Để ta xem cái tên phế vật này làm sao chữa khỏi cho ông. Tô Thần Y, thật ngại quá, để cậu chê cười rồi. Không sao, nhưng mà chuyện thư mời, chuyện này cậu không cần lo. Chuyện thư mời này ta sẽ nghĩ cách. Ta không tin liều cái mạng già này cũng không lấy được thư mời của Thương hội Thương Khung. Giang thiếu gia, hôm nay thật là nhờ phúc của ngài, tôi mới có thể đến phiên đấu giá Thương Khung này được mở mang tầm mắt. Lâm thiếu, chỉ cần Vũ Nhu gả cho ta, sau này chúng ta chính là người một nhà, sau này lợi ích sẽ không thiếu của anh đâu. Giang thiếu, vậy tôi xin cảm ơn anh trước. Anh cứ yên tâm, con bé Vũ Nhu kia ta nhất định sẽ cho nó chuẩn bị tâm lý đầy đủ. Sao lại có xe chạy qua vậy? Ở đây không phải cấm đỗ xe sao? Giang thiếu, ta nhớ là hôm nay tất cả đều phải đi bộ vào mà. Cái này ngươi không hiểu rồi. Bên trong này tuy không cho xe chạy vào, nhưng vẫn có một số nhân vật lớn có thân phận cao quý vẫn có thể lái xe vào. Tên ăn mày thối tha Tô Diệp đó, hắn đến buổi đấu giá Thương Khung làm gì? Thằng nhãi Tô Diệp này dám vi phạm quy định của buổi đấu giá Thương Khung, lần này hắn tiêu đời rồi. Tô Diệp, hôm nay chúng tôi thật là nhờ phúc của cậu đấy. Ở đây không phải cấm đỗ xe sao? Sao anh lại bảo tài xế lái xe vào được? Sơn nhân tự có diệu kế, Sơn nhân danh xứng với thực. Không biết là từ cái núi nào bỏ xuống đây tên ăn mày thối tha. Vũ Nhu, suy nghĩ thế nào rồi? Định khi nào thì gả cho ta? Anh nghĩ nhiều rồi. Hôm nay chúng tôi đến tham gia buổi đấu giá Thương Khung. Buổi đấu giá? Giang thiếu, đừng nghe bọn họ nói bậy. Bọn họ cả thiệp mời cũng không có, còn muốn đến tham gia buổi đấu giá. Cả thiệp mời cũng không có sao? Vũ Nhu, cô sẽ không để tên nhãi này lừa gạt đó chứ? Giang thiếu gia, tên ăn mày thối tha này chỉ đang làm trò hề thôi. Ai nói không có thiệp mời thì không thể vào chứ? Sao hả? Định xông vào sao? Buổi đấu giá này đã quy định rõ ràng rồi, không có thiệp mời không được vào. Ta thấy ngươi là muốn quỳ xuống xin bảo vệ, cầu xin hắn cho ngươi vào. Đủ rồi. Lâm Sa, con cầm miệng cho ta. Nhà họ Lâm chúng thà sao lại nuôi một tên phản đồ như con chứ? Ba, con thấy ba bị bệnh lú lẫn rồi. Con cũng là vì Lâm gia mà. Tưởng cái tên ăn mày thối này có thể đưa các người vào được sao? Mất dạy, ta phải đánh con một trận. Thôi được rồi, lão Lâm, đừng có không biết điều. Nếu ông không biết điều thì đừng trách ta vô tình. Giang Vĩ Minh, anh làm cái gì vậy? Cô nói xem tôi làm gì? Tên tiểu tử này không có thư mời mà dám xông vào đây, lại còn dám vi phạm quy định của Thương hội Thương Khung, tự tiện dừng xe ở đây. Ta nghi ngờ hắn cố tình gây rối. Đưa hắn đến phòng bảo vệ cho ta. Đừng mà, dừng tay. Bây giờ chúng tôi lái xe ra ngoài là được chứ gì? Muộn rồi. Ra tay, khoan đã. Người phụ trách phiên đấu giá Thương Khung, Ngô Anh Hùng. Ở đây là tình huống gì vậy? Ngô quản lý, ngài đến thật đúng lúc. Có một tên tiểu tử ở đây cố tình gây rối. Tôi đang định đuổi hắn ra ngoài, lại có chuyện như vậy sao? Đây là xe riêng của Đường tổng tài. Người này rốt cuộc là thân phận gì mà lại có thể khiến tài xế của Đường tổng tài đích thân đưa đón? Ta phải cẩn thận hầu hạ mới được. Ngô quản lý, tôi nghĩ nên đánh tên tiểu tử này một trận để thị uy. Cầm miệng. Ngô quản lý, có ý gì vậy? Vị khách quý đáng kính, tôi là người phụ trách của phiên đấu giá Thương Khung. Tiếp theo tôi sẽ đưa ngài vào hội trường đấu giá của chúng tôi. Cái gì? Ngô quản lý, không nhầm chứ? Tên tiểu tử này là khách quý của ngài sao? Đúng vậy. Ngô quản lý, có phải nhầm lẫn gì không? Giang thiếu gia còn không có tư cách này, hắn dựa vào cái gì chứ? Hỗn láo. Các ngươi là cái thá gì mà dám bất kính với khách quý của phiên đấu giá chúng tôi? Hơn nữa, chẳng lẽ tôi lại nhận nhầm người sao? Không cần các ngươi dạy tôi làm việc. Quý ngài. Vũ Nhu, chúng ta vào thôi. Giang thiếu gia, chúng tôi vào trước nhé.
Các người cứ từ từ chờ. Tô Diệp, ngươi cứ chờ đó cho ta. Chuyện này ngươi chưa xong với ta đâu. Hoan nghênh quý vị khách quý tham gia phiên đấu giá thương khung của chúng tôi. Tiếp theo, chúng tôi sẽ bắt đầu giới thiệu vật phẩm đấu giá. Thiên Sơn Tuyết Liên 300 năm tuổi. Tin rằng mọi người đã biết giá trị và công dụng của nó rồi. Vậy chúng ta không dài dòng nữa, trực tiếp bắt đầu phiên đấu giá. Giá khởi điểm 300 vạn. Hoan nghênh mọi người nhiệt tình tham gia đấu giá. Tôi ra 300 vạn, 350 vạn, 400 vạn. Vũ Nhu, chúng ta cố gắng hết sức thôi. 1.000 vạn. Vị khách số 82 trực tiếp ra giá 1.000 vạn. Xem ra là quyết tâm có được rồi. Còn ai trả giá nữa không? 1.001 vạn. Giang Vĩ Minh, anh có ý gì vậy? Vũ Nhu, buổi đấu giá này là đấu giá công bằng. Ai trả giá cao hơn sẽ thắng thôi. Có vấn đề gì sao? 1.500 vạn. 1.501 vạn. Giang Vĩ Minh, anh đừng có quá đáng. Đâu ra cái kiểu trả giá như anh vậy. Mỗi lần chỉ tăng có 1 vạn. Vũ Nhu, em có thể đã hiểu lầm tôi rồi. Tôi đây là muốn lấy Thiên Sơn Tuyết Liên này, sau khi đấu giá thành công sẽ tặng cho Lâm bá phụ. Tuy nhiên, em cũng biết đấy, tôi có điều kiện mà. Đừng có mơ, tôi sẽ không để anh được như ý đâu. 2.000 vạn. 2.001 vạn. Lâm Vũ Nhu, cô dám so độ giàu với Giang gia tôi sao? Lâm gia cô có tư cách đó sao? Hôm nay tôi sẽ cho các người cái gì cũng không đấu được. Giang Vĩ Minh, anh, Vũ Nhu, thôi bỏ đi. Cho dù Lâm gia chúng ta có bán hết nhà cửa cũng không đấu lại Giang gia được. Nhưng mà ba, có lẽ đây chính là số phận. Vũ Nhu, bỏ cuộc đi. Một lũ nghèo hèn cũng dám đấu với ta. Ngô quản lý, có phải nên tuyên bố kết quả đấu giá rồi không? Tôi tuyên bố. Khoan đã, tôi trả 5.000 vạn. Tô Diệp, thằng nhãi như ngươi ở đây gào cái gì thế? Ngươi có tiền không hả? Tôi có tiền hay không liên quan gì đến anh. Anh lo cho bản thân mình là được rồi. Được thôi, hôm nay ta sẽ xem ngươi có bao nhiêu tiền. 7.000 vạn, 100 triệu. Tô Diệp, đừng cố chấp nữa. Nhà chúng ta làm gì có nhiều tiền như vậy. Đúng vậy, Tô Diệp, cậu đừng có cố chấp. Nếu mà cố tình trả giá cao thì sẽ bị phạt 30% phí vi phạm hợp đồng đấy. Yên tâm, tôi dám trả giá này thì tự nhiên có cách. Này, này, sao không trả giá nữa? Hay là hết tiền rồi? Được thôi, coi như thằng nhãi mày giỏi. Nhưng mà tôi muốn xem mày lấy đâu ra 100 triệu này. Chúc mừng vị khách số 28 đã đấu giá thành công Thiên Sơn Tuyết Liên. Giang Vĩ Minh, anh đến đây làm gì? Tôi đến xem thằng ăn mày hôi hám này có trả nổi tiền không thôi. Tô tiên sinh, Thiên Sơn Tuyết Liên của ngài đã được chuẩn bị xong. Xin hỏi ngài định thanh toán bằng cách nào? Không cần tôi trả, có người trả cho tôi rồi. Ngô quản lý, thấy chưa? Thằng nhãi này nói có người trả giúp. Lâm gia bây giờ bản thân còn khó bảo toàn, có thể trả giúp cho cậu sao? Tô tiên sinh, ngài làm vậy thật khiến tôi khó xử. Không làm khó Ngô quản lý đâu. Tôi đề nghị đánh mất mạng thằng nhãi này ngay tại đây. Ngài nghĩ sao? Chờ đã. Đường tổng, Đường tổng, tôi là Giang Vĩ Minh của Giang gia. Trước đây chúng ta đã từng gặp nhau. Thì ra là Giang thiếu gia. Đường tổng, có một thằng nhãi ở đây đang cố tình đẩy giá.
Đấu giá được đồ rồi lại không trả tiền. Vậy sao? Đường tổng, tôi nghĩ Tô tiên sinh chắc là đang nói đùa thôi. Ngô quản lý, thằng nhãi này rõ ràng vừa nói là không trả tiền nữa. Cậu đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Vậy Giang thiếu gia, cậu định xử lý thế nào? Dễ thôi. Theo lý mà nói thì nên tổ chức đấu giá lại. Tuy nhiên, để không làm phiền quý công ty, tôi sẵn sàng bỏ ra 2.000 vạn để mua bông Thiên Sơn Tuyết Liên này. Món hời này lại để cho cậu nhặt được dễ dàng như vậy sao? Tô Diệp, đồ ăn mày thối tha. Không có tiền thì đừng có ở đây làm loạn. Có bản lĩnh thì bỏ tiền ra. Được rồi, không chơi, không diễn nữa. Đường tiểu thư, giúp tôi thanh toán nhé. Tô Diệp, làm ra vẻ cái gì chứ? Đường tiểu thư thanh toán cho cậu. Cậu là cái thá gì chứ? Tôi sẽ thanh toán hóa đơn của Tô tiên sinh. Đường tổng, ý cô là sao? Chưa đủ rõ ràng sao? Tôi muốn thanh toán cho Tô Diệp. Đường tổng, thằng nhãi này, cô không phải là bị nó lừa rồi chứ? Tôi muốn thanh toán cho ai thì thanh toán cho người đó. Chuyện này đâu đến lượt Giang thiếu gia, ở đây chỉ tay 5 ngón. Cô không phải là thích thằng ăn mày này rồi chứ? Đúng vậy, tôi thích hắn đấy thì sao? Nhưng hắn ta đã kết hôn với Lâm Vũ Nhu rồi. Kết hôn thì đã sao? Tôi không quan tâm. Được lắm, coi như cô giỏi. Đúng rồi, Giang thiếu gia, cậu thấy tôi đã vào được buổi đấu giá này rồi. Hơn nữa, lại còn đấu giá được bông Thiên Sơn Tuyết Liên này. Lời hứa của cậu có phải nên thực hiện rồi không? Chính là quỳ xuống gọi tôi là ông nội. Quỳ xuống. Cậu là cái thá gì? Cậu muốn nuốt lời phải không? Được, tôi không ngại giúp cậu đâu. Tôi nói cho cậu biết, Tô Diệp, cậu đừng có làm loạn. Nếu cậu ép tôi đến đường cùng, tôi sẽ khiến cho từng người các người mất mạng không toàn thây. Bây giờ quỳ xuống không phải là rất tốt sao? Hay là thế này đi, cậu gọi thêm một tiếng ông nội nữa. Tô Diệp, cậu đừng có đắc ý quá. Cậu có tin hay không? Chỉ cần một cuộc điện thoại, tôi có thể phong sát Lâm gia. Giang Vĩ Minh, cậu thật là uy phong quá nhỉ. Nếu cậu dám phong sát Lâm gia, thì tôi sẽ phong sát Giang gia. Tôi muốn xem thử là Giang gia các ngươi có thế lực lớn hơn, hay là Đường gia chúng tôi có thế lực lớn hơn. Đường tổng, cô hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Cô thật sự muốn vì thằng nhãi đó mà đối đầu với Giang gia chúng tôi sao? Ngươi là cái thá gì? Ngươi cũng dám so sánh với Tô thần y chúng tôi sao? Ngô quản lý, chuyển lời ta xuống. Từ giờ trở đi, tất cả đối tác của tập đoàn Đường thị chúng ta chấm dứt mọi hợp tác với Giang gia. Đường Thanh Hân, ngươi có bị điên không? Ngươi có tin hay không? Ta sẽ khiến Giang gia và Đường gia các ngươi cùng nhau xuống mồ. Ngọc nát đá tan, cùng nhau xuống mồ. Cũng quá đề cao Giang gia các ngươi rồi đấy. Một gia tộc nhỏ bé như các ngươi, tập đoàn Đường thị chúng tôi muốn diệt chỉ là chuyện trong nháy mắt. Cứ chờ xem. Ngươi. Alo. Cái gì? Giang gia bị phòng sát rồi. Tiêu rồi. Thế này thì xong hết rồi. Đường tiểu thư, lần này cảm ơn cô. Không cần khách sáo. Nhưng anh đừng quên chuyện đã hứa với tôi. Yên tâm, đã hứa với cô thì nhất định làm được. Vậy không có việc gì nữa, tôi đi trước. Khoan đã. Đường tiểu thư, xin lỗi. Đường tiểu thư, cô đây là... Mà này, anh chắc chắn không cần nhắc tôi sao? So với Lâm Vũ Nhu kia, tôi không hề thua kém đâu. Đường tiểu thư, cô đang nói đùa phải không?
Tôi không nói đùa với anh, là thật lòng. Tôi hình như thích anh rồi. Anh đang làm gì vậy? Vũ Nhu, em nghe anh giải thích, tất cả đều là hiểu lầm. Hiểu lầm? Tô Diệp, nếu anh đã có lựa chọn tốt hơn, vậy em sẽ thành toàn cho hai người. Chúc hai người hạnh phúc. Vũ Nhu ơi, đừng đi mà Vũ Nhu. Vũ Nhu. Tô Diệp, anh còn đuổi theo tôi làm gì? Không phải anh đã có Đường tổng tốt hơn rồi sao? Vũ Nhu, anh và Đường Thanh Hân thật sự không có gì cả. Những gì em vừa thấy đều là ngoài ý muốn. Em không tin. Vừa rồi hai người suýt nữa thì hôn nhau rồi. Hơn nữa, nếu hai người thật sự không có gì, tại sao cô ấy lại mua Thiên Sơn Tuyết Liên cho anh? Đó không phải là một số tiền nhỏ. Số tiền đó là tiền chữa bệnh của anh. Hơn nữa, anh đã hứa với Đường Thanh Hân sẽ đi khám bệnh cho ông nội cô ấy, nên cô ấy mới giúp anh. Những gì anh nói đều là thật sao? Tất nhiên là thật rồi. Hơn nữa, 20 năm trước anh đã thích em rồi. 20 năm trước. Thì ra cậu bé năm đó là anh. Vũ Nhu, cảm ơn em đã cứu anh. Tô Diệp, em muốn kết hôn với anh. Được, chúng ta kết hôn đi.